Tiếng thở dài của tôi hòa vào làn khói thuốc lá mỏng manh, vấn vít quanh chiếc đèn chùm pha lê đã ngả màu ố vàng trên trần nhà. Nó là một tiếng thở dài nặng trĩu, như đá tảng đè nén lồng ngực tôi suốt bao năm qua. Ngồi trong căn phòng khách quen thuộc, nơi mỗi góc nhỏ đều nhuốm màu thời gian và sự tẻ nhạt, tôi nhìn ra ô cửa sổ. Ánh chiều tà hắt qua khung kính, vẽ lên sàn nhà những vệt nắng vàng vọt, bụi bặm, càng làm tôn lên vẻ buồn bã, vô vị của cuộc đời tôi. Sao cái số tôi nó khổ vậy chứ? Câu hỏi ấy không chỉ là lời than thở, mà là một sự giày vò không dứt, như một con dao cùn cứa vào tâm can tôi mỗi ngày. Hơn 40 năm cuộc đời, tôi đã nếm trải đủ mọi cung bậc cảm xúc, từ niềm vui bé nhỏ đến nỗi buồn miên man. Nhưng có một khao khát cháy bỏng, một ngọn lửa dục vọng âm ỉ mà chưa một lần được bùng cháy đến tận cùng, chưa một lần chạm tới đỉnh thăng hoa. Một lần thôi, chỉ một lần thôi mà sao nó lại xa vời đến thế, bà Vân biết không? Tôi nhắm mắt lại, cảm nhận sự trống rỗng choán lấy mình. Bà Vân, người bạn thân chí cốt, người duy nhất tôi dám chút bầu tâm sự, đang nhấp một ngụm trà Lipton nóng hổi. Môi bà tô son đỏ chót, vẽ nên một đường cong đầy vẻ bí ẩn, đôi mắt sắc sảo khẽ nheo lại. Bà đặt tách trà xuống đĩa, tiếng lanh canh nhỏ xíu vang vọng trong không gian tĩnh mịch. Vậy bà kiếm trai trẻ đi Loan. Giọng bà Vân trầm khàn, như một lời thì thầm đầy ma mị, len lỏi vào từng ngóc ngách tâm hồn tôi. Tình một đêm kiểu ăn bánh trả tiền đó bà. Không ràng buộc, không làm mất thời gian của nhau. Bà nghĩ sao? Tôi giật mình, đôi mắt mở to kinh ngạc. Ly nước cam trên tay suýt chút nữa thì rơi khỏi bàn tay run rẩy. Ý bà là tôi đi tìm trai bao ư? Bà nói cái gì vậy, Vân? Tôi hỏi lại, giọng run run, vừa sợ hãi vừa tò mò đến tột độ. Trong đầu tôi, hình ảnh những gã trai bao chỉ tồn tại trong những bộ phim rẻ tiền, những câu chuyện phiếm đầy tai tiếng mà tôi vẫn thường nghe lỏm được. Bà Vân bật cười khanh khách, tiếng cười vang vọng trong căn phòng, như một lời thú tội không hề hối hận. Bà tiến lại gần tôi, ghé sát vào tai, mùi nước hoa Pháp nồng nàn quyện với mùi thuốc lá thoang thoảng. Đúng vậy, tìm trai bao để thỏa mãn khao khát của bà. Xong việc, cho nó 1 đến 2 triệu là xong. Vừa rẻ, vừa sướng mà cái bọn trai bao thằng nào cũng ngon dai lắm. Vừa trẻ, vừa đẹp, thằng nào cũng như người mẫu ý. Đảm bảo bà sẽ rất thoải mái. Lời nói của bà Vân như một liều thuốc độc ngọt ngào, từng câu chữ như những ngọn lửa liếm vào từng tế bào, đánh thức những ham muốn bị kìm nén bấy lâu trong tôi. Thật hả bà? Bà Vân nói thật đó hả? Tôi hỏi lại, giọng nói đã không còn vẻ sợ hãi ban đầu, thay vào đó là sự háo hức, tò mò đến tột độ. Mấy chục năm nay, cuộc sống hôn nhân với lão chồng khô khan đã biến tôi thành một kẻ vô vị, khao khát được nếm trải cảm giác thăng hoa mà bà Vân nhắc đến. Thật mà, để tôi tìm mối cho nhé. Bà Vân nháy mắt, vẻ mặt đầy tự tin, như một bà mối chuyên nghiệp. Sao bà biết rõ ràng thế? Bà có kinh nghiệm trong chuyện này sao? Tôi không kìm được sự nghi ngờ. Bà Vân nhún vai, điềm nhiên như đang kể về một chuyện thường ngày. Không giấu gì bà, thi thoảng tôi vẫn tìm trai bao đấy. Nó là một thú vui tao nhã mà. Cả người tôi như cứng đờ. Bà Vân tìm trai bao. Điều này vượt quá sức tưởng tượng của tôi. Bà tìm trai bao. Không lẽ chồng bà cũng yếu sinh lý sao? Hay là ông ấy không quan tâm đến bà? Một loạt câu hỏi xoáy sâu vào tâm trí tôi. Bà Vân cười khẩy, lắc đầu nguầy nguậy, chiếc vòng tay bằng đá quý lấp lánh trên cổ tay bà. Không nhé, chồng tôi rất khỏe là đằng khác, nhưng lão đi công tác suốt. Có những lần lão đi cả nửa tháng trời, biệt tăm biệt tích. Tôi ở nhà một mình cô đơn rồi thèm hơi trai. Thế là tôi đi tìm trai thôi. Với lại đôi khi cũng phải đi tìm cảm giác mới lạ, chứ bà, chứ ai lại cứ dã đi dã lại một cái cối bao giờ. Bà Vân nói, giọng điệu thản nhiên như đang kể về việc đi chợ mua rau. Thế cảm giác thế nào hả bà? Tôi hỏi, giọng nói nhỏ dần, như sợ làm vỡ tan cái không khí bí mật đang bao trùm. Ánh mắt tôi dán chặt vào bà Vân, chờ đợi từng lời bà thốt ra. Bà Vân nhắm mắt lại, vẻ mặt ngây ngất, như đang sống lại khoảnh khắc thăng hoa ấy. Thích, cảm giác phê lắm, Loan ơi, không diễn tả được hết đâu. Toàn thân nóng hừng hực, mồ hôi vã ra như tắm ý, yêu như điên như dại đó.
Một cảm giác cuồng nhiệt, không kiểm soát được bản thân. Bà Vân nói, giọng đầy vẻ hoài niệm. Tôi ngồi nghe bà Vân kể mà cảm thấy tò mò đến tột độ, một sự tò mò pha lẫn chút ghen tị. Tôi thèm được một lần yêu cuồng nhiệt như lời bà ấy kể. Không biết cảm giác ấy sẽ ra sao nhỉ? Nó có thực sự phê đến mức không thể diễn tả được không? Hay chỉ là lời nói cường điệu của một người đàn bà đã quá quen với những cuộc tình chớp nhoáng? Trong đầu tôi, những hình ảnh mập mờ, hư ảo bắt đầu hiện lên, kích thích những ham muốn sâu thẳm. Sau một hồi nói chuyện, khi những chiếc lá vàng cuối cùng ngoài cửa sổ đã lìa cành, chìm vào bóng tối nhập nhoạng, bà Vân mới hỏi tôi, giọng điệu đầy thăm dò, như một người buôn bán đang cố chốt một món hời. Thế nào Loan, bà có muốn thử cảm giác lạ không? Một lần thôi, để biết thế nào là sống trọn vẹn. Tôi ngập ngừng lưỡng lự. Một bên là khao khát cháy bỏng được khám phá, được nếm trải cảm giác thăng hoa mà tôi chưa từng biết đến. Một bên là nỗi sợ hãi, sự dè dặt của một người đàn bà truyền thống, sợ bị phán xét, sợ bị phát hiện, sợ gia đình đổ vỡ. Nhưng mà tôi sợ mọi người biết lắm, Vân à. Sợ tai tiếng, sợ điều tiếng thiên hạ. Tôi lý nhí. Bà Vân cười khẩy, đưa tay vuốt nhẹ mái tóc đã bạc điểm xương của tôi. Bà không nói ra thì ai mà biết. Bà nghĩ ai sẽ đi rêu rao chuyện này. Tôi chắc chắn không đâu. Thế liệu có an toàn không bà? Hay là lại mang bệnh tật vào người hả bà? Tôi nghe nói mấy vụ này phức tạp lắm. Tôi vẫn còn chút lo lắng, nỗi sợ hãi về bệnh tật lớn hơn cả nỗi sợ tai tiếng. Hàng sạch mà tôi đảm bảo luôn. Tôi đi nhiều rồi nên tôi biết, bà phải tin tôi chứ. Tôi có quen một vài mối, toàn là hàng tuyển thôi, đảm bảo sức khỏe. Bà cứ yên tâm. Bà Vân khẳng định chắc nịch, ánh mắt đầy tự tin. Tôi ngập ngừng nửa muốn nửa không. Bởi tôi chưa biết cảm giác đó sẽ ra sao nên tôi vẫn còn e dè, như một con chim non chưa dám rời tổ, sợ hãi trước một thế giới lạ lẫm đầy cạm bẫy. Để tôi có thêm động lực đi tìm tình một đêm, bà Vân liền giở điện thoại ra, màn hình sáng rực trong bóng tối nhập nhoạng của căn phòng. Thôi được rồi, để tôi cho bà xem thằng phi công trẻ của tôi nhé. Bảo đảm bà sẽ không hối hận đâu. Bà Vân nói, giọng đầy vẻ bí ẩn. Màn hình điện thoại hiện lên một bức ảnh. Trước mắt tôi là một chàng trai trẻ, gương mặt điển trai như tạc tượng, sống mũi cao thẳng, đôi mắt sâu thẳm đầy cuốn hút. Anh ta đang cười, nụ cười phô ra hàm răng trắng đều tăm tắp. Thân hình săn chắc, sáu múi hiện rõ dưới lớp áo ba lỗ mỏng màu đen. Tên cậu ta là Công, 22 tuổi, đẹp trai, sức khỏe tốt và hàng chuẩn luôn. Chơi cả tiếng không biết mệt là gì. Nó khỏe như trâu ấy. Bà Vân nói thêm, giọng đầy tự hào, như đang khoe một món đồ quý giá. Tôi trố mắt, kinh ngạc. Cả tiếng sao? Thế thì thích lắm nhỉ? Có khi người ta á người luôn ấy chứ. Tôi thốt lên, giọng đầy vẻ khao khát. Thế nào? Có đi không? Để tôi bảo nó giới thiệu bạn nó cho. Thằng bạn nó cũng ngon không kém đâu. Lời mời gọi của bà Vân như một mũi tên tẩm độc, xuyên thẳng vào trái tim tôi. Hình ảnh chàng trai trẻ trong điện thoại cứ ám ảnh, kích thích trí tò mò và dục vọng đang bùng lên trong tôi. Tôi gật đầu, gần như không kiểm soát được bản thân, mọi lý trí dường như tan biến. Có đi, bà tìm cho tôi một người đi. Thế nhưng mà tuyệt đối phải an toàn đấy, Vân nhé. Sức khỏe là trên hết. Tôi nhấn mạnh, vẫn còn chút lo lắng về vấn đề an toàn. Chắc chắn luôn, bà cứ yên tâm ở tôi. Mấy vụ này tôi sành lắm rồi. Bà Vân cười mãn nguyện. Sau đó, bà Vân rút điện thoại ra, bấm số, giọng ngọt rớt như rót mật vào tai người đối diện. Alo, anh yêu đấy à? Anh đây, em có một người bạn cũng giống như em đó. Anh xem có bạn thì giới thiệu cho bạn em một người đi, hàng chất lượng một chút nha anh. Tôi ngồi cạnh, tim đập thình thịch, hồi hộp chờ đợi câu trả lời từ đầu dây bên kia. Giọng một người đàn ông trẻ vang lên từ điện thoại, nghe rõ mồn một trong không gian tĩnh lặng. Có ngay, hàng to dài, chuẩn luôn, 24 tuổi nhé. Đảm bảo mê ngay từ cái nhìn đầu tiên. Dạ anh cứ kiếm hàng chuẩn cho bạn em nhé. Vì lâu quá rồi nó không biết cảm giác sung sướng là thế nào anh ạ. Em bạn em tội nghiệp lắm. Bà Vân nói, liếc nhìn tôi đầy ẩn ý, rồi quay lại với điện thoại. Tưởng gì to tát chứ.
Chuyện đó thì đơn giản mà. Baby ơi, em tin anh mà. Mà này, em yêu, anh đã mua iPhone 13 chưa đấy? Hay lại tiêu hết số tiền em cho rồi hả? Anh mua rồi mà, nhưng bây giờ lại hết tiền ăn rồi đây này. Bơm cho anh ít tiền ăn đi mà. Anh đói lắm rồi. Giọng người đàn ông trẻ có vẻ nũng nịu, đòi hỏi. Thế chiều nay mình gặp nhau ở chỗ cũ nhá. Em lại nhớ anh yêu rồi. Bà Vân cười khúc khích, ánh mắt lấp lánh. Ok em yêu luôn. Thế em dẫn bạn em đi cùng đi, rồi anh sẽ dẫn bạn anh tới luôn nhé. Hai cặp đôi gặp nhau cho vui. Vâng cô dì, lát em nhắn lại nhé. Bà Vân tắt điện thoại, quay sang nhìn tôi, ánh mắt rực lửa, đầy vẻ mời gọi. Thế nào? Chiều nay đi chứ? Tôi đã đặt lịch rồi đó. Đi luôn chiều nay à? Có nhanh quá không bà? Mà đi chung với bà luôn hả? Tôi hỏi, giọng vẫn còn chút ngập ngừng, một chút bàng hoàng vì mọi chuyện diễn ra quá nhanh. Chúng ta chỉ đi tới nhà nghỉ thôi, bà Loan à, còn chơi phòng riêng mà. Bà nghĩ đi đâu đấy? Bà Vân bật cười, tiếng cười đầy vẻ khinh miệt sự ngây thơ của tôi. À tôi hiểu rồi. Thế nào? Bà chắc chắn không? Để tôi còn hẹn với nó đây. Nó đang chờ tin nhắn của tôi đó. Bà Vân thúc giục, như muốn dứt khoát mọi sự chần chừ của tôi. Tôi thở dài, rồi tặc lưỡi được. Tôi sẽ đi thì đi. Một quyết định liều lĩnh, nhưng tôi biết mình không thể kìm nén được khao khát này nữa. Nó đã ăn sâu vào tôi, thôi thúc tôi phải hành động. Ok bà, để tôi nhắn tin cho nó. Vậy là chắc chắn nhá, không được hủy kèo đâu đấy. Coi chừng nó đến tận nhà tìm bà đó. Bà Vân dặn dò, giọng đầy vẻ hăm dọa. Chắc chắn. Tôi không phải là người lật kèo. Thế giờ chúng ta đi mua sắm nhé. Mua vài bộ đồ mới, trang điểm lại cho thật lộng lẫy. Rồi tranh thủ về nghỉ ngơi đi. Không chiều nay bị dã tã người luôn đấy. Bọn nó khỏe như châu Ý. Bà Vân cười đầy ẩn ý, ánh mắt lấp lánh vẻ gian xảo. Tôi biết rồi. Bà đừng nói nữa. Đúng 2 giờ chiều, khi những tia nắng cuối cùng của buổi trưa hè vẫn còn gay gắt rọi xuống phố, tôi đã sẵn sàng. Tôi trang điểm kỹ càng, phủ lên khuôn mặt những lớp phấn nền mịn màng, kẻ mắt sắc sảo, tô son môi màu đỏ mận quyến rũ. Tôi làm tóc cẩn thận, uốn xoăn nhẹ nhàng, rồi mặc chiếc đầm body ôm sát cơ thể màu đen huyền bí, để lộ vòng một đồ sộ căng tròn, vòng ba mỹ miều căng đét. Tôi xịt nước hoa Chanel năm thơm phức, mùi hương quyến rũ lan tỏa khắp căn phòng, hòa quyện với không khí nóng bức. Rồi tôi mở két sắt cũ kỹ trong phòng ngủ, lấy 10 triệu đồng tiền mặt, những tờ 500.000 mới tinh, cho vào chiếc túi xách hàng hiệu của mình. Tim tôi đập thình thịch, một cảm giác hồi hộp, lo lắng pha lẫn chút phấn khích đến tột độ. Tôi ngồi trên ghế sofa, cố gắng bình tĩnh lại, nhưng đôi tay vẫn không ngừng run rẩy. 10 phút sau, tiếng còi taxi vang lên ngoài cửa. Bà Vân đi taxi tới đón, tôi tới điểm hẹn quen của bà ấy. Bước vào xe, bà Vân nhìn tôi từ đầu đến chân, ánh mắt đầy vẻ tán thưởng. Thế nào? Bà đã sẵn sàng để lên thiên đường chưa, bà Loan? Trông bà hôm nay khác hẳn mọi ngày đấy, quyến rũ hơn nhiều. Bà Vân hỏi, giọng đầy vẻ trêu chọc. Tôi sẵn sàng rồi mà. Bà Vân cứ nói mãi. Bà chắc chắn có đảm bảo an toàn không đấy? Tôi vẫn còn lo lắng về sức khỏe lắm. Tôi vẫn không giấu được sự lo lắng. Bà Vân cười khẩy, xua tay. Tôi đảm bảo mà. Hàng sạch không cần dùng bao nhé. Cứ thử đi rồi biết. Tôi lừa bà đâu mà lo. Tôi đã kiểm chứng nhiều lần rồi. Bà Vân trấn an, giọng điệu đầy vẻ khinh thường sự dè dặt của tôi. Tôi mang 10 triệu đi. Thế có ít quá không bà? Tôi sợ không đủ. Tôi hỏi, vẫn còn chút băn khoăn về chi phí. Quá nhiều ý. Lần trước tôi cho thằng bồ của tôi có 2 triệu thôi. Quen nhau lâu rồi, thỏa mãn nhiều rồi tôi mới tặng quà cho nó đấy. Có đi có lại cho vừa lòng nhau đó bà. Bà là người mới nên nó sẽ không đòi hỏi nhiều đâu. Bà Vân giải thích. Tôi hiểu mà. Hy vọng mọi chuyện sẽ ổn. Taxi dừng lại trước một nhà nghỉ sang trọng, biển hiệu nhấp nháy ánh đèn neon màu tím mờ ảo, trông khá bí ẩn. Tới rồi đây. Bà lên xem mặt hàng xem có ưng không. Không ưng để còn đổi hàng khác nhé. Chúng ta là khách hàng, có quyền lựa chọn mà. Bà Vân nói, giọng điệu như một người buôn bán chuyên nghiệp, giới thiệu một món hàng cao cấp.
Thế đổi được hả bà? Tôi tưởng đã chọn rồi là phải chịu chứ. Tôi ngạc nhiên. Tất nhiên, chúng ta là những quý bà lắm tiền mà, chúng ta có quyền lựa chọn chứ. Họ phải chiều ý chúng ta. Bà Vân cười đầy tự tin, rồi đẩy cửa bước vào. Bà Vân đưa tôi lên phòng mà bà ấy và bồ đã đặt trước. Hành lang tối om, chỉ có những ánh đèn vàng hắt hiu từ các phòng khác. Tiếng nhạc sập sình vọng ra từ đâu đó, tạo nên một không khí mờ ám. Cánh cửa số 303 mở ra. Trước mắt tôi là hai chàng trai trẻ tuổi, bằng tuổi con trai tôi. Họ đứng đó, với vẻ ngoài điển trai, lịch lãm, như những bức tượng sống, tràn đầy sức sống của tuổi trẻ. Thôi chào hai em. Đó là lời của bồ bà Vân vừa nói. Cậu ta đi xào ôm bà Vân, rồi hôn bà ấy một cách nồng nhiệt, như một đôi tình nhân thực sự, chẳng hề quan tâm đến sự hiện diện của tôi. Còn cậu bạn của cậu ấy thì nhìn tôi cười, một nụ cười đầy cuốn hút, ánh mắt sắc lẹm như tia laser quét qua tôi. Chào em, anh tên Thuận, anh 24 tuổi, rất vui được làm quen với em. Tôi thấy vô cùng ngại ngùng, một cảm giác xấu hổ dâng lên đến tận mang tai. Lần đầu gặp mặt một người trẻ tuổi bằng con trai mình, thế mà người đó lại xưng anh với tôi nên tôi không quen. Tôi chỉ gật đầu thôi, chứ không biết phải xưng hô thế nào, lời nói như mắc kẹt trong cổ họng. Sau đó, bà Vân và bồ trẻ của bà ấy đi sang phòng bên, tiếng cửa đóng sập lại, để lại tôi và Thuận làm quen với nhau. Không gian bỗng trở nên tĩnh lặng, chỉ còn tiếng tim tôi đập thình thịch trong lồng ngực, như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Thuận mới 24 tuổi nhưng trông cậu ta rất từng trải với khuôn mặt đẹp trai lạnh lùng, đôi mắt sâu hút hồn, cộng thêm thân hình siêu chuẩn, vạm vỡ. Vừa nhìn thôi tôi đã ưng mắt, ấy nhìn cậu ta đẹp như thế, đầy sức sống, đâu có như lão già vừa béo vừa lú, vừa khô khan như lão chồng của tôi đâu chứ. Thân hình chuẩn 6 múi, bờ ngực vững chãi của Thuận khiến tim tôi đập thình thịch, một cảm giác dạo dực lạ lùng len lỏi khắp cơ thể. Em tên Loan có đúng không? Thuận hỏi, giọng trầm ấm, ánh mắt nhìn thẳng vào tôi, không hề né tránh. Vâng Loan, 45 tuổi. Tôi trả lời, giọng vẫn còn chút run rẩy, cảm giác lúng túng cứ đeo bám. Loan cũng rất vui được làm quen với Thuận. Vậy Thuận nói thẳng luôn nhé. Thuận nói, ánh mắt vẫn không rời tôi, đầy vẻ tự tin và quyền lực. Vâng, Thuận nói đi, hiện tại Thuận đang độc thân. Nếu Loan muốn thì Thuận sẽ là người tình của Loan. Chỉ cần Loan gọi, Thuận sẽ có mặt. Loan sẽ là sự ưu tiên đặc biệt của Thuận, bất cứ khi nào, bất cứ nơi đâu. Loan có muốn vậy không? Thuận dám khẳng định sẽ làm Loan thỏa mãn, vui vẻ và hạnh phúc, một hạnh phúc mà Loan chưa từng biết đến. Lời nói của Thuận như một lời cam kết, một lời hứa hẹn về một thế giới mới đầy khoái lạc, kích thích mọi giác quan của tôi. Vậy điều kiện là gì vậy Thuận? Chắc hẳn không hề rẻ đúng không? Tôi hỏi, giọng nói đã trở nên bình tĩnh hơn, sự tò mò đã lấn át nỗi sợ hãi ban đầu, chỉ còn lại sự háo hức. Rất nhẹ nhàng tình cảm, giá lại cực kỳ phải chăng? Thuận nhếch mép cười, nụ cười đầy bí ẩn. Nếu Loan muốn sở hữu Thuận độc quyền thì giá 20 triệu một tháng, còn Loan muốn tình một đêm thì giá một lần là 3 triệu, còn một đêm là 5 triệu. Tiền phòng Loan lo. Thuận nói rõ ràng, rành mạch, không hề vòng vo. Loan hiểu rồi. Để Loan nghĩ đã nhé. Tôi nói, cố gắng giữ vẻ bình tĩnh, mặc dù trong lòng đang dậy sóng. Loan test thử đi, rồi Loan trả lời Thuận cũng được mà. Cứ trải nghiệm đi rồi Loan sẽ biết. Nói xong, Thuận không đợi câu trả lời của tôi, cậu ta từ từ cởi áo ra. Chiếc áo ba lỗ màu đen được cởi bỏ, để lộ ra cả cơ thể cường tráng của Thuận đập vào mắt của tôi, làm tôi thấy hơi bối rối. Làn da rám nắng khỏe mạnh, những múi cơ săn chắc nổi rõ, bờ ngực vạm vỡ, và đặc biệt là cơ bụng 6 múi hoàn hảo. Thuận thực sự rất đẹp, rất cuốn hút, như một tác phẩm điêu khắc sống. Nhìn Thuận là tôi đã mê lắm rồi. Thế nhưng tôi chưa trải qua cảm giác này bao giờ nên tôi còn bỡ ngỡ, như một con nai tơ lạc vào khu rừng cấm, không biết điều gì đang chờ đợi mình phía trước. Thuận nắm tay tôi, bàn tay ấm nóng, chai sạn nhưng đầy mạnh mẽ. Sao thế? Em yêu Jun à? Thấy anh rồi là em sợ sao? Giọng nói của Thuận trầm ấm, đầy vẻ trêu chọc, nhưng cũng pha chút dịu dàng,
như đang trấn an một đứa trẻ. À, Loan thấy chưa quen. Tôi lý nhí, giọng vẫn còn run rẩy. Ồ, Loan sẽ quen thôi mà. Để Loan có thêm tự tin, Thuận gọi mấy chai bia nhé. Uống chút cho thoải mái, em yêu. Vâng. Thuận gọi đi. Tôi và Thuận ngồi uống bia với nhau, tiếng ly chạm vào nhau lanh canh, hòa cùng tiếng nhạc nhẹ nhàng phát ra từ loa. Chúng tôi cùng nhau trò chuyện để hiểu thêm về nhau. Thuận kể về cuộc sống của cậu ấy, về những ước mơ và hoài bão của tuổi trẻ. Mỗi câu chuyện, mỗi ánh mắt, mỗi cử chỉ của Thuận đều khiến tôi cảm thấy gần gũi hơn, thoải mái hơn. Cậu ấy có một sức hút kỳ lạ, khiến tôi quên đi mọi lo lắng. Tôi uống hết chai bia và bắt đầu ngà ngà say, cảm giác men say lan tỏa khắp cơ thể, làm tôi quên đi mọi lo lắng, mọi sợ hãi. Căn phòng dường như chìm vào một không gian mờ ảo, chỉ còn tôi và Thuận. Chàng trai trẻ tên Thuận cứ nhìn tôi, ánh mắt đưa tình của Thuận khiến tôi rất thích. Thuận thấy tôi ngà ngà say rồi, cậu ấy để tay lên đùi tôi, xoa xoa nhẹ nhàng. Loan quyến rũ quá. Anh rất thích những người ngực nở mông cong giống như Loan. Em đẹp hơn nhiều so với em tưởng đó. Lời nói của Thuận như một dòng điện chạy dọc sống lưng, khiến tôi bắt đầu có cảm giác, người bắt đầu đờ ra, mọi giác quan như bị tê liệt. Thuận hôn lên má tôi, rồi từ từ chuyển xuống cổ, giọng nói trầm ấm, đầy ma lực, như một lời hứa hẹn về một thế giới khoái lạc chưa từng biết đến. Nếu chồng Loan không làm Loan thỏa mãn thì để anh sẽ đưa Loan lên tới đỉnh của thiên đường luôn. Anh sẽ cho em biết thế nào là sung sướng tột cùng. Thuận khiến Loan tò mò quá. Tôi thì thầm, giọng khàn đặc, cơ thể như tan chảy trong vòng tay cậu ấy. Thuận mới nói thế Loan đã như vậy rồi, thế này mà Thuận thực hành thì Loan sẽ ra sao? Loan sẽ không thể rời xa anh được đâu. Thuận cười, nụ cười đầy tự tin, ánh mắt rực lửa. Loan bắt đầu thích Thuận rồi đấy. Thích anh lắm rồi. Tôi thừa nhận, không thể kìm nén được cảm xúc của mình. Chàng trai trẻ tuổi bắt đầu ôm lấy tôi, vòng tay săn chắc siết chặt lấy cơ thể tôi. Cậu ta khiến tôi vô cùng thích thú, cảm giác sung sướng tột độ làm tôi quên luôn cái cảm giác áy náy với người chồng già vất vả kiếm tiền nuôi tôi ở công trường ngoài kia. Cả những lo lắng, những mặc cảm tội lỗi đều tan biến, chỉ còn lại khoái cảm và sự thăng hoa. Tôi cảm thấy mình như đang bay lượn trên những tầng mây, thoát ly khỏi mọi ràng buộc của cuộc sống. Sau một tiếng mây mưa cuồng nhiệt, không có bất cứ sự ngập ngừng hay ngại ngùng nào, tôi đã thấm mệt và nằm vật ra giường, thở hổn hển. Vùng kín sưng đỏ lên vì hoạt động quá mạnh mẽ, từng thớ thịt như muốn vỡ tung. Mặc dù bây giờ tôi đau và rát, nhưng tôi vẫn thấy cảm giác này sướng vô cùng, một cảm giác mà tôi chưa từng được nếm trải trong suốt cuộc đời mình. Nằm ôm người tình trên giường, tôi mãn nguyện lắm. Sau bao nhiêu năm thèm khát, thì tới tận hôm nay, khi đã bước sang tuổi xế chiều, tôi mới thỏa mãn được niềm khao khát của bản thân. Và tôi không thể ngờ cảm giác này lại sung sướng tột cùng như thế. Nó vượt xa mọi tưởng tượng của tôi, như một giấc mơ có thật. Tôi ôm lấy cơ thể vững chãi của Thuận và ngửi mùi hương nam tính trên cơ thể ấy. Thơm quá, thích quá đi. Nghĩ tới lão chồng già yếu sinh lý, người đàn ông chỉ biết kiếm tiền mà không biết cách yêu chiều vợ. Tôi đã ớn rồi, nay lại càng thấy ớn hơn, một sự so sánh khập khiễng đến tàn nhẫn. Một lúc sau, khi bầu trời bên ngoài đã chuyển hẳn sang màu tím sẫm, bà Vân nhắn tin cho tôi. Xong chưa bà ơi? Tình hình thế nào rồi? Xong rồi. Rất tuyệt vời, bà. Tôi nhắn lại, trong lòng tràn ngập cảm giác thỏa mãn. Thế bà có về cùng tôi không hay tôi về trước nhé? Tôi hơi mệt rồi đây này. Chờ tôi về cùng luôn nhé. Tôi cũng cần nghỉ ngơi một chút. Tôi dậy tắm, từng dòng nước ấm chảy qua cơ thể, rửa trôi đi mồ hôi và những dấu vết của cuộc hoan lạc. Xong xuôi, tôi mặc váy, cảm giác cơ thể vẫn còn chút rã rời, nhưng tinh thần thì phấn chấn lạ thường. Tôi lấy 10 triệu trong túi đưa cho Thuận. Đây, của Thuận đây. Cảm ơn Thuận rất nhiều. Thuận cầm tiền, hôn vào tay của tôi một cách âu yếm, ánh mắt đầy tình cảm và biết ơn. Anh cảm ơn em yêu nhiều nhé. Em là người phụ nữ tuyệt vời nhất mà anh từng gặp. Giờ em về suy nghĩ đi, rồi nhắn tin cho anh nhé. Anh rất mong tin của em. Em biết rồi, cảm ơn anh. Em cũng cảm thấy rất vui.
Em không cần phải cảm ơn anh đâu, em xứng đáng được vui vẻ, hạnh phúc mà. Anh sẽ luôn ở đây chờ em. Thuận nói, giọng đầy vẻ trìu mến. Vâng, em về đây. Có gì em nhắn cho anh sau nhé. Anh chờ tin nhắn của em, công chúa của anh. Tôi ra xe, bà Vân chờ sẵn nở cửa. Bà nhìn tôi từ đầu đến chân, ánh mắt đầy tò mò và thâm ý. Thế nào, được không? Hay là không ổn? Bà Vân hỏi, giọng điệu đầy vẻ dò xét. Rất được. Bà Vân nói đúng. Cảm giác khác hẳn khi ở bên lão chồng chứ. Nó tuyệt vời hơn gấp vạn lần. Tôi ngại đỏ mặt và nói, giọng đầy vẻ hân hoan. Bà Vân cười khoái chí, vỗ nhẹ vào vai tôi. Đấy, tôi nói rồi mà, sướng lắm luôn. Mỗi tuần đi xả một lần là cuộc đời sung sướng viên mãn ngay. Bà sẽ không còn cảm thấy buồn chán nữa đâu. Nhưng mà, tôi ngập ngừng, nỗi lo lắng lại len lỏi trong tâm trí tôi, như một bóng ma. Nhưng sao? Có gì mà bà phải lo nghĩ? Thế nhỡ lão chồng của tôi biết thì sao? Ông ấy mà biết thì chết dở, gia đình tôi sẽ tan nát mất. Nỗi sợ hãi lớn nhất của tôi lúc này. Thế thì mình phải kín đáo, cẩn thận, để tránh bị phát hiện chứ. Bà cứ lo xa, chỉ cần mình chú ý một chút là lão không biết được đâu. Như tôi đây này, cả năm rồi chồng tôi có biết đâu. Ông ấy bận công tác, chẳng có thời gian mà để ý đâu. Bà Vân trấn an, giọng điệu đầy vẻ khinh thường sự dè dặt của tôi. Nhưng mà hơi tốn tiền nhỉ. Thuận đòi 20 triệu một tháng đấy. Đó là cả một khoản tiền lớn. Tôi nói, giọng đầy vẻ tiếc nuối. Bà muốn sung sướng thì bà phải chịu chi. Không lẽ bà muốn ôm lão chồng già như vậy cả đời sao? Cả đời chỉ biết một cái thôi thì hơi phí đấy. Vì ngoài kia còn bao nhiêu cái to và đẹp nữa đang chờ bà khám phá. Bà Vân nói, giọng điệu đầy vẻ khích bác, như một kẻ xúi giục đầy mưu mô. Tôi gật gù, trong lòng đầy mâu thuẫn. Như thế là chúng ta đang ngoại tình đấy. Tôi cảm thấy tội lỗi quá. Chả sao cả. Ông ăn chả bà ăn nem. Đó là quy luật của cuộc sống mà. Có gì to tát đâu mà bà phải suy nghĩ nhiều thế. Sống là phải hưởng thụ chứ. Bà Vân nói, giọng điệu thản nhiên. Tôi thở dài rồi nói, tôi sẽ suy nghĩ thêm về vấn đề này. Rồi tôi trả lời Thuận. Sao, Thuận đẹp trai và to khỏe như vậy mà bà bỏ lỡ thì hơi phí đấy. Rồi người khác hớp mất thì bà hết cơ hội luôn. Nên bà nghĩ nhanh nhanh đi nhé, đừng để hối hận. Bà Vân thúc giục, ánh mắt đầy vẻ thăm dò. Khi tôi về tới nhà, bầu trời đã hoàn toàn chìm vào màn đêm. Ánh đèn vàng ấm áp từ cửa sổ hắt ra, vẽ lên con đường những vệt sáng mờ ảo. Tôi giật mình khi thấy lão chồng già của tôi đang lúi húi trong bếp, mùi thức ăn thơm lừng tỏa ra. Lão già về sao, không gọi điện cho tôi nhỉ? Tôi thấy lo lo, cái kiểu tật giật mình này. Anh Quang, anh về từ bao giờ mà không gọi điện cho em thế? Em lo lắng quá. Tôi hỏi, giọng có chút bối rối. Lão Quang quay lại, trên tay vẫn cầm chiếc tạp dề dính đầy vết dầu mỡ. Em về rồi à? Anh về một lúc rồi. Anh muốn làm em bất ngờ mà. Nay sinh nhật của em nên anh vào bếp nấu cơm, chúc mừng sinh nhật em. Lão Quang nói, giọng đầy vẻ yêu thương, nụ cười hiền lành rạng rỡ trên khuôn mặt nhăn nheo. À, đúng hôm nay là sinh nhật của tôi, nhưng vì tôi ở nhà một mình nên tôi quên mất. Nhìn trên bàn bày một chiếc bánh kem nhỏ, xinh với dòng chữ, chúc mừng sinh nhật vợ yêu. Bên cạnh là những món ăn mà tôi thích, được bày biện đẹp mắt, chắc chắn là do lão chồng tôi đã hì hục nấu cả buổi chiều. Năm nào lão cũng nhớ tới sinh nhật của tôi và tự tay nấu ăn cho vợ, dù công việc có bận rộn đến mấy. Ấy vậy mà tôi lại đi ngủ với người khác tới tận bây giờ mới về. Một cảm giác tội lỗi len lỏi trong tim tôi, nhưng nó nhanh chóng bị dập tắt bởi sự thỏa mãn vừa rồi. Tôi gãi đầu cười, cố gắng che giấu cảm xúc thật. Em quên mất, cứ tưởng vẫn chưa tới ngày. Em cảm ơn anh nhiều nhé, anh Quang. Lão Quang lấy trong túi ra một cọc tiền 500.000 mới tinh, dày cộm, đưa cho tôi. Quà sinh nhật của em đây. Em thích gì thì tự mua nhé. Đừng có tiết kiệm quá. Dạ em cảm ơn anh. Vợ chồng tôi ăn uống xong xuôi, lão chồng bê bát đi rửa, còn tôi thì vẫn còn mệt. Do lúc chiều ngủ với Thuận hăng quá, nên giờ lưng tôi đau nhức, từng thớ thịt như muốn rời ra. Tôi lên giường nằm và nhanh chóng chìm vào giấc ngủ.
Chồng tôi đi ngủ lúc nào tôi cũng không biết, có lẽ tôi đã ngủ quá say. Ngày hôm sau, lão chồng già của tôi dậy sớm để tới công trường, tiếng động cơ xe máy nổ lạch cạch rồi tắt hẳn. Tôi nằm ngủ tới 9 giờ mới tỉnh giấc. Cầm điện thoại, tôi thấy tin nhắn của Thuận, ngày mới tốt lành, nhớ em yêu. Em ngủ ngon không? Tôi mỉm cười, lâu lắm rồi giờ mới có người nhắn tin cho mình tình cảm như thế này, một cảm giác được quan tâm, được chiều chuộng. Tôi đọc tin nhắn xong rồi mỉm cười, một nụ cười đầy bí ẩn. Chồng tôi tiếp tục ở lại công trường, tôi ở nhà một mình. Cửa hàng tạp hóa, thích thì bán mà không thích thì đóng cửa đi chơi, chẳng quan trọng. Và tôi bắt đầu nhớ tới Thuận, người tình trẻ đẹp trai và làm tình rất giỏi nữa. Tôi cứ hay nghĩ tới cái cảm xúc sung sướng tột cùng đó, cái cảm giác được thăng hoa mà Thuận đã mang lại cho tôi. Tới ngày hôm sau nữa, tôi lại bắt đầu thèm cái cảm giác đó, một sự thèm khát mãnh liệt đến mức không thể kìm nén. Tôi lại muốn làm tình với Thuận. Trong đầu tôi chợt nghĩ, hay là mình cặp với Thuận nhỉ? Mỗi tháng mình chi ra 20 triệu cho Thuận, số tiền đó thì mình vẫn lo được mà. Vì tiền mình để trong két sắt, lão chồng có biết đâu. Thậm chí lão còn không biết trong két có bao nhiêu tiền nữa mà. Ông ấy quá tin tưởng tôi. Tôi nhớ lại những lời bà Vân nói, tranh thủ hưởng thụ đi, không tới lúc già muốn hưởng thụ cũng không được nữa đâu. Tiền kiếm được là để tiêu, không tiêu thì để làm gì. Sau một hồi suy nghĩ, tôi đã nhắn tin trả lời Thuận, Thuận sẽ là người tình độc quyền của tôi, vì giá 20 triệu một tháng. Em đồng ý. Kể từ hôm đó, tôi và Thuận chính thức qua lại với nhau. Thuận là người tự do nên vấn đề này rất đơn giản, chỉ có tôi là phải cẩn thận giấu giếm để tránh bị chồng phát hiện. Tôi cài mật khẩu điện thoại để tránh chồng tôi đọc được tin nhắn, nhưng lão chồng tôi 50 tuổi, lão lại đi vắng nhà suốt, nên lão không thể biết chuyện tôi có bồ đâu. Với lại đầu óc của lão đơn giản, thẳng tính nên lão dễ tin người lắm, nhất là tôi. Tôi nói gì lão cũng tin hết, không một chút nghi ngờ. Để không bị phát hiện, tôi và Thuận không ra nhà nghỉ hẹn hò nữa, mà tôi sẽ đi tới nhà trọ của Thuận. Và tôi và Thuận sẽ yêu nhau ở nhà trọ, vừa an toàn lại vừa đỡ tốn tiền nhà nghỉ. Cái cảm giác ăn vụng mà lại là hàng đẹp trai, trẻ, cao to như Thuận khiến tôi càng ngày càng lún sâu vào cuộc tình ngang trái này. Tôi chi tiền cho người tình mua điện thoại mới, mua tủ lạnh, máy giặt, điều hòa đủ cả, cứ như một bà hoàng đang cung phụng hoàng tử của mình. Người tình của tôi thích gì là tôi mua ngay, không hề đắn đo. Mỗi tuần tôi tới nhà trọ của Thuận một lần. Lần nào tôi cũng mua tôm, cua, hàu, mực, chả cá để tủ lạnh cho người tình ăn dần. Vì người tình của tôi sống một mình, nên cậu ấy ăn uống qua loa lắm, sợ không đủ chất. Sợ người tình ăn uống không đủ chất nên tôi mua đồ ăn đầy ắp cả tủ lạnh, cứ hết tôi lại mua. Tính ra Thuận không mất mát gì, thậm chí cậu ấy còn được thêm nhiều thứ. Chỉ cần cậu ấy làm người tình của tôi thì mọi thứ tôi lo hết, tôi như biến thành một ngân hàng di động của cậu ấy. Đợt này nghỉ hè nên con gái tôi ở Hà Nội về. Con gái tôi tên Quỳnh, 20 tuổi, đang là sinh viên năm thứ 2, một trường đại học danh tiếng. Về tới nhà là con bé bắt đầu dọn dẹp nhà cửa giúp mẹ, nó ngoan lắm, hiếu thảo vô cùng. Nó sắp xếp lại cửa hàng tạp hóa của tôi ngăn nắp và rất gọn gàng, từng món hàng được xếp ngay ngắn. Tính con bé rất sạch sẽ nên từ lúc nó về, cửa hàng lúc nào cũng sạch bóng, quần áo lúc nào cũng thơm tho, tươm tất. Nó thừa hưởng cái tính chăm chỉ của bố nó, nên tôi được nhờ lắm. Từ khi con gái về, tôi không phải mó tay vào việc gì cả. Con gái tôi làm hết, vì thế tôi lại càng có nhiều thời gian đi hú hí với người tình trẻ của mình nhiều hơn, không còn bất cứ sự vướng bận nào. Ngày Chủ nhật, con gái tôi mở cửa hàng và ngồi bán hàng cho tôi. 8 giờ tôi mới ngủ dậy, mùi cà phê và bánh mì nướng thơm lừng từ dưới bếp bay lên. Quỳnh ơi, này Chủ nhật mà con không đi chơi với bạn hả con? Mẹ thấy bạn bè con đi chơi suốt mà. Tôi hỏi, giọng con ngái ngủ. Dạ, con không ạ. Con muốn ở nhà phụ mẹ. Con gái lớn, rồi mà suốt ngày ở nhà thế hả con? Con phải ra ngoài giao lưu bạn bè chứ. Dạ, con ở nhà làm con gái ngoan của mẹ. Rồi tôi mới trêu nó, giọng điệu đầy vẻ tinh nghịch. Cứ ở nhà thế này,
thì tới bao giờ mới có bạn trai hả con? Mẹ lo lắng cho con lắm đó. Nó cười, mặt ngại ngùng nói, dạ, con còn đi học mà mẹ. Yêu đương làm gì sớm? Mẹ đừng có lo. Ôi trời, người ta yêu từ bé đâu như con gái của mẹ. 20 tuổi rồi mà vẫn chả có mảnh tình vắt vai nào. Con cứ như thế này thì làm sao mà mẹ yên tâm được. Mẹ kệ con đi. Con có bạn trai thì con sẽ nói cho mẹ biết mà. Tôi biết tôi không thể nói gì hơn. À, con sang mua phở về mẹ con mình ăn nhé. Con mua về ăn đi, ăn xong trông nhà cho mẹ. Để mẹ sang nhà bà Vân có việc nhé, một chút thôi. Dạ, thế chiều, mẹ ăn gì để con nấu? Con sẽ nấu món mẹ thích. Chắc chiều tối mẹ mới về. Con thích ăn gì cứ tự nấu mà ăn nhé. Mẹ có thể về muộn đấy. Dạ mẹ đi cẩn thận. Tôi sang nhà Thuận và hú hí với người tình tới chiều muộn. Cả hai chúng tôi đắm chìm vào những khoảnh khắc cuồng nhiệt, không gian tràn ngập tiếng thở dốc và những lời thì thầm. Tôi đang ôm người tình ở trên giường, đúng lúc cao trào, cơ thể run rẩy, mọi giác quan bùng nổ, thì tiếng điện thoại rung lên liên hồi trên bàn. Là con gái tôi gọi. Tôi còn đang há mồm thở hổn hển, Thuận vỗ vào mông tôi nói, giọng trầm ấm, con gái gọi kìa em. Em không nghe sao? Tôi mới cầm điện thoại lên, cố gắng lấy lại bình tĩnh, giọng vẫn còn run run. Alo, mẹ đây. Có chuyện gì vậy con? Mẹ ơi, mẹ sắp về chưa? Con gọi mãi mà mẹ không nghe máy. Giọng Quỳnh có vẻ lo lắng. Lát nữa mẹ về. Có việc gì vậy con? Sao con gọi mẹ gấp thế? Bố về rồi nên con gọi cho mẹ về thôi ạ. Bố đang chờ mẹ ăn cơm đó. Lát mẹ về ngay đây. Thế mẹ đang làm gì mà mẹ thở gấp thế? Mẹ có sao không? Giọng Quỳnh đầy vẻ nghi ngờ. Tôi vội vàng, nói dối không chớp mắt. Thôi mẹ bận rồi, mẹ đang vội lắm. Lát mẹ về nhé. Mẹ phải đi gặp khách hàng. Nói xong tôi tắt máy luôn, tim đập thình thịch. Trời ơi, đúng lúc cao trào thế mà lại có điện thoại chứ. Thuận ghì chặt lấy tôi và nói, có chuyện gì thế em yêu? Có vẻ gấp gáp lắm. À, không có gì đâu anh. Chuyện gia đình thôi. Mẹ phải về rồi. Một lúc sau, tôi tắm gội nhanh chóng rồi mặc quần áo và nhanh chóng đi về nhà với chồng con, như một diễn viên đang nhập vai hoàn hảo. Trong mắt chồng con thì tôi luôn là một người vợ, người mẹ tốt, đảm đang, hiền lành. Nhưng thực tế ẩn sâu bên trong con người tôi thì là một người vợ tồi tệ, một người mẹ không ra gì, một người đàn bà dâm đãng, lẳng lơ, chỉ biết đến dục vọng. Nhưng vì tôi che đậy cẩn thận, diễn xuất quá tốt, nên không một ai biết được sự thật ẩn sâu bên trong con người của tôi cả. Tôi đã lừa dối chồng con để đi ngoại tình với một người thanh niên trẻ bằng tuổi con trai của mình, một hành động mà tôi không bao giờ nghĩ mình sẽ làm. Nhiều lúc tôi thấy bản thân của mình tồi tệ, xấu xa lắm, cảm giác tội lỗi cứ len lỏi. Nhưng vì con quỷ dục vọng trong người tôi không thể khống chế, nó quá mạnh mẽ, khiến tôi không thể dừng lại. Số tiền tôi mang đi bao nuôi người tình là số tiền mà chồng tôi đi làm công trình vất vả và dầm mưa dãi nắng mới có được, từng đồng từng cắc. Tôi là một người quá tồi tệ phải không? Nhưng để được thỏa mãn dục vọng, tôi vẫn ngoại tình như vậy đó. Tôi đã lún sâu quá rồi, tôi không thể dừng lại được nữa, như một kẻ nghiện ma túy, không thể thoát ra khỏi vũng lầy. Tôi ung dung ngoại tình với trai trẻ 3 tháng, không một ai hay biết. Hôm nay tôi và Thuận đưa nhau đi khách sạn sang trọng ở trung tâm thành phố ăn uống để làm cái lễ kỷ niệm 3 tháng quen nhau. Chúng tôi có mời bà Vân và Công, bồ của bà ấy, tới dự lễ kỷ niệm. Cả ăn uống và tặng quà cho bạn trai mà tôi đã chi ra gần 100 triệu đấy, một số tiền không hề nhỏ. Tôi mở két sắt, mang tiền đi. Dạo này số tiền trong két của tôi đang giảm dần một cách đáng báo động. Vì từ lúc tôi có bồ, tôi tiêu nhiều khoản nên tốn kém quá, chưa kể là tiền lo hàng tháng cho người tình nữa. Tiền cứ thế bơi dần, như nước chảy qua kẽ tay. Nhưng mà lão chồng già của tôi không hề hay biết vì lão tin tôi quá mà. Có bao giờ lão để ý xem trong két có bao nhiêu tiền đâu, lão quá ngây thơ. Con gái tôi nó giản dị bao nhiêu thì tôi lại ăn chơi sành điệu bấy nhiêu, hai thái cực hoàn toàn đối lập. Hôm nay chủ nhật, đáng lẽ là tôi sang nhà trọ của bạn trai,
Nhưng vì cậu ấy nói cậu ấy về quê nên tôi mới rủ con gái. Quỳnh ơi, mẹ con mình đi trung tâm mua sắm đi con. Mẹ muốn mua vài bộ đồ mới. Dạ vâng, để con lái xe chở mẹ đi nhé. Mẹ cứ ngồi nghỉ đi ạ. Đi thôi con. Hai mẹ con lượn một vòng ở trung tâm mua sắm lớn nhất thành phố. Tôi mua được 2 cái váy hàng hiệu đắt tiền, một chiếc túi xách Hermes mới nhất và 2 đôi guốc cao gót lấp lánh. Thế nhưng con gái của tôi lại không mua được gì. Tôi bảo nó mua váy thì nó chê. Cái váy hở hang quá mẹ, con không thích mặc hở hang đâu. Tôi xoa đầu nó rồi nói, con gái mẹ ngây thơ thế, hở hang người ta mới thương chứ. Thời buổi này phải biết cách khoe ra chứ con. Không, con không có thích đâu. Đồ đây không hợp với con mẹ ạ. Con chỉ thích đồ đơn giản thôi. Thế mua mỹ phẩm với nước hoa nhá. Con gái phải biết làm đẹp chứ. Dạ con có dùng mỹ phẩm đâu. Nước hoa con vẫn còn 2 lọ ở nhà mà không cần mua đâu mẹ. Con không thích dùng mấy cái đó. Thế con thích gì? Để mẹ mua cho. Con cứ nói ra đi, đừng ngại. Dạ con nhiều đồ rồi. Hay là mẹ con mình mua quần áo cho bố nha. Con thấy quần áo của bố cũng hết rồi mẹ, toàn đồ cũ thôi. Tôi với nói, giọng hơi khó chịu, bố con làm công trình bụi bẩn lắm. Mua đồ chợ thôi, chứ mua đồ đây làm gì cho nó phí tiền ra. Để lát mẹ về qua chợ, mẹ vào chợ mua cho bố con mấy bộ luôn. Rẻ lắm con ạ, mấy chục nghìn một bộ thôi. Quỳnh xị mặt lại, nó nhìn tôi kiểu không vui, ánh mắt đầy vẻ trách móc. Mẹ đừng mua đồ rẻ tiền cho bố con nữa. Mẹ mua luôn ở đây đi mẹ. Tại sao người ta nói người đẹp vì lụa mà mẹ? Bố con cũng là người mà. Mẹ cứ mua đồ rẻ tiền cho bố như vậy, con không thích đâu. Con thấy thương bố. Mẹ nói rồi, bố con đi công trình bận lắm, mua đồ đắt phí tiền mà con. Hoặc vào lại bẩn. Phí tiền gì chứ? Mình mua đồ xịn sẽ bền và đẹp mà mẹ. Hơn nữa bố con làm vất vả như vậy, bố xứng đáng được dùng đồ tốt chứ. Thế bây giờ con không mua đồ cho con nữa, con chuyển qua mua đồ cho bố con nhé. Tôi giải thích thế nào, nhưng con bé cũng nhất quyết không nghe. Con bé còn nói, mẹ mua quá trời đồ cho mẹ thế này, cả mấy chục triệu. Thế mà giờ mua cho bố có 2 bộ quần áo thôi, mẹ cũng càu nhàu là sao? Mẹ thật là khó hiểu. Tôi bất lực luôn với nó, không thể cãi lại. Thế là tôi phải làm theo ý nó đấy. Thôi được rồi, mua là mua được chứ gì. Con còn ít tuổi mà cứ già khắm già khú như bà cụ thế. Mẹ chịu thua con rồi đó. Nó lại cười tít mắt vào, vẻ mặt đầy vẻ chiến thắng. Kệ con chỉ muốn bố con được sung sướng thôi. Đấy, nó đòi mua đồ cho bố nó 2 bộ quần áo hàng hiệu bằng được đấy, tổng cộng cũng mấy triệu bạc. Thật ra tôi cũng thấy mình hơi khó hiểu. Rõ ràng là tôi mua quá trời đồ cho mình cả mấy chục triệu luôn. Thế mà mua cho lão chồng già 2 bộ quần áo có mấy triệu bạc thôi mà tôi cũng cảm thấy tiếc như vậy đấy. Lòng tôi như có lửa đốt. Mua đồ xong, tôi và con gái đi ăn lẩu nướng mãi tới chiều mới về, khi đèn đường đã bắt đầu thắp sáng. Về nhà, con gái tôi nó gọi điện cho bố nó, rồi khoe đồ mới với bố nó, giọng đầy vẻ tự hào. Còn tôi thì tranh thủ vào phòng đóng cửa và gọi điện buôn với người tình, cảm giác tội lỗi đã bị đẩy lùi. Alo, anh nghe đây, em yêu. Giọng Thuận đầy vẻ nồng nàn. Anh lên chưa? Em nhớ anh quá nên anh lên sớm đây này. Lúc nào em rảnh qua đây với anh nhé. Vâng, thế chiều mai em qua nhé. Em cũng nhớ tình yêu của em lắm rồi, nhớ anh đến phát điên lên được. Anh cũng vậy, nhớ em lắm ý. 2 ngày không gặp mà cứ ngỡ như 2 tháng vậy. Hay là bây giờ em sang đây với anh luôn đi. Anh chịu không nổi nữa rồi. Chiều mai nhá. Giờ em bận một chút, không thể đi được. Đành vậy thôi chứ anh biết làm sao. Mai em sang sớm với anh nhá. Đừng để anh chờ lâu. Dạ em biết rồi. À em yêu ơi, chuyển cho anh mượn 10 triệu được không? Anh đang cần tiền gấp. Được mà. Anh cần tiền làm gì thế? Có chuyện gì vậy anh? Chị gái anh đưa con đi bệnh viện khám, nó bị ốm nặng. Chị ấy hỏi mượn anh tiền mà anh không có nên anh mới hỏi mượn em đấy. Em thoải mái thì cho anh mượn, còn không thoải mái thì thôi. Anh không ép đâu. Được rồi, bây giờ em chuyển tiền cho anh yêu nhé. Anh sẽ chuyển ngay. Anh cảm ơn em nhiều nhé, em yêu.
Em là thiên thần của anh. Không có gì đâu. Em chỉ muốn anh được vui thôi. Tôi tắt máy rồi chuyển khoản cho Thuận 10 triệu luôn, không hề đắn đo. Đây không phải là lần đầu tiên Thuận mượn tiền của tôi đâu. Nhưng mà tôi vẫn luôn chi mạnh tay cho người tình và không cần đắn đo gì cả, như một bà hoàng đang vung tiền cho kẻ hầu. Nằm ở nhà trọ, Thuận chờ đợi tiền về. Vừa thấy tin báo tiền về tài khoản, anh ta mỉm cười, nụ cười đầy vẻ đắc thắng. Công đang chơi game thấy Thuận cười thì liền hỏi, mày sao thế? Tự dưng cười một mình là sao? Có chuyện gì vui à? Tiền về tài khoản nên tao vui thôi. Bà Loan đúng là chịu chi thật đấy. Tao đã nói rồi, mấy bà già đấy chịu chi lắm, chỉ cần chúng ta khéo mồm nịnh là thoải mái tiền tiêu ngay thôi. Mày cứ làm như tao ấy. Biết là thế, nhưng mà mỗi lần làm tình với bà ấy xong, tao thấy mệt lắm. Bà ta già rồi mà còn ham hố lắm, sức lực tao không đủ theo. Bà ấy cứ đòi hỏi mãi thôi. Bà ấy ham hố thế thì bà ấy mới tìm chúng ta chứ. Thôi cố gắng một chút để cuộc sống thoải mái mày ạ. Mày còn trẻ mà sức đâu mà lo. Tao vẫn đang cố đây. À, giờ tao với mày đi uống cà phê đi. Nằm ở nhà nhiều chán quá. Đi, nằm nhiều tao đau hết cả người rồi đây này. Thuận và Công ra quán cà phê gần nhà trọ, quán khá đông đúc, tiếng nhạc sập sình. Nhìn thấy hai cô gái xinh xắn ngồi ở bàn bên, Công nháy Thuận, mày nhìn kìa, gái xinh gái xinh. Hai em kia ngon quá. Thuận quay lại nhìn rồi anh gật đầu. Công nhận là xinh đấy. Đúng là hàng tuyển. Công nháy mắt, giọng điệu đầy vẻ trêu chọc. Mày có muốn làm quen với hai em đó không hả? Tao thấy mày cũng có vẻ hứng thú đấy. Muốn thì làm được gì chứ? Mày có giỏi thì đi tán đi. Tao làm sao mà tán được? Công liền vẫy tay rồi nói, giọng đầy vẻ tự tin, chào hai em nhé. Hai cô gái quay lại nhìn Công, thì một cô gái nhận ra người quen. Anh Công có phải là anh Công không ạ? Em là Thùy đây. Thùy à? Người quen mà anh cứ tưởng ai cơ. Em ở khu trọ của anh mà. Hóa ra Công và Thùy biết nhau và ở cùng một nhà trọ, nhưng khác là ở khu A và khu B thôi. Sau đó Công và Thuận không ngần ngại sang ngồi cùng với Thùy và bạn. Thùy giới thiệu với Công, dạ, đây là Quỳnh, bạn của em. Chúng em đang đi chơi đó anh. Chào Quỳnh nhé. À, anh cũng giới thiệu đây là Thuận, bạn của anh. Bọn anh vừa đi tập gym về. Ngay lập tức, Thuận bị thu hút bởi vẻ đẹp, trong sáng và nụ cười duyên của Quỳnh. Anh ngồi nhìn Quỳnh rất lâu, ánh mắt không hề rời khỏi cô bé, khiến Quỳnh thấy ngại và quay mặt đi, má hơi ửng hồng. Thuận và Công trở về phòng trọ của Thuận. Công vừa cười vừa nói, hóa ra là em Thùy ở khu tao, thế mà tao lại cứ tưởng ai cơ. Nhỏ này dạo này xinh hẳn ra. Thuận nhớ lại nụ cười của Quỳnh, anh chẹp miệng, giọng đầy vẻ tiếc nuối. Cô bé Quỳnh đi cùng Thùy Sinh và Duyên thế. Mày có biết con bé đó không Công? Công gật gù công nhận. Đúng, em Quỳnh xinh thật mà tao chưa từng gặp cô gái nào ra đường mà để mặt mộc như Quỳnh luôn. Son cũng không tô, vẻ đẹp giản dị và ngây thơ trong sáng thế. Đúng là một vẻ đẹp thuần khiết. Công vào đầu rồi nói, này Thuận, tao hỏi thật nhá. Mày là thằng có kinh nghiệm trong chuyện này. Ngủ với các bà già như bà Loan giờ mày còn thích gái trẻ nữa không? Hay là mày hết hứng thú rồi? Sao mày lại hỏi thế? Nói thật là mấy năm nay tao đi chơi gái già, nên giờ nhìn gái trẻ tao không còn hứng thú như trước mày ạ. Cứ thấy mấy bà già có tiền là tao lại vui rồi. Thuận nói, giọng đầy vẻ chán nản. Tao thì không vậy, ngủ với bà Loan tao không thích, nhưng mà vì tiền nên tao gồng mình thôi, muốn có tiền ăn chơi thì phải đánh đổi thôi. Hôm nay lúc gặp em Quỳnh tự nhiên tao lại có cảm giác tao cứ muốn nhìn em nó mãi mày ạ. Một cảm giác rất lạ. Có nghĩa là mày thích em Quỳnh rồi phải không? Thích thì theo đuổi em Quỳnh đi, tao bảo Thùy lấy số điện thoại cho. Đừng có ngần ngại. Nhưng bà Loan mà biết thì chết dở, vì giờ tao nhận bạn trai độc quyền của bà ấy rồi. Bà ấy mà biết thì tao mất mối làm ăn lớn đấy. Thuận nói, giọng đầy vẻ lo lắng. Mày cẩn thận một chút là được. Có gì tao bao che cho không lộ được đâu. Chỉ cần mày khéo léo là được. Thuận suy nghĩ một hồi, ánh mắt lấp lánh sự tính toán. Rồi anh nói, thế mà bảo Thùy cho tao số điện thoại của Quỳnh nhé. Tao sẽ thử xem sao. Ok để tao gọi con Thùy ngay.
kiểu gì từ giờ tới tối mày cũng có số của em Quỳnh thôi. Tao là trùm trong mấy vụ này mà. Ngay tối hôm đó, Thuận đã xin được số của Quỳnh và Thuận bắt đầu nhắn tin làm quen với Quỳnh. Những tin nhắn đầu tiên đầy vẻ thăm dò. Quỳnh cũng ấn tượng với bề ngoài điển trai và ga lăng của Thuận, nên Quỳnh đã trả lời tin nhắn của Thuận luôn. Kể từ hôm đó, Thuận và Quỳnh bắt đầu nhắn tin nói chuyện với nhau, một mối quan hệ mới đang dần chớm nở. Thuận nói chuyện với Quỳnh, anh thấy rất hợp và thú vị. Quỳnh vừa vui lại vừa giản dị lại ngoan, nói chuyện một dạ hai vâng, lễ phép. Nên Thuận rất mến Quỳnh và Quỳnh đã đồng ý tới chủ nhật tuần tới Quỳnh sẽ đi uống nước cùng với Thuận, một cuộc hẹn đầu tiên. Thuận không dám nói với Quỳnh rằng anh đang thất nghiệp và phải làm trai bao để kiếm tiền ăn tiêu. Anh không muốn cô bé biết sự thật phũ phàng về mình. Thuận nói dối Quỳnh, anh làm marketing trong công ty nước ngoài với mức thu nhập khá ổn định, khoảng 20 đến 30 triệu một tháng. Quỳnh ngây thơ tưởng thật, cô còn khen anh mới 24 tuổi thôi mà đã giỏi như thế, mỗi tháng kiếm được vài chục triệu đơn giản. Cô còn ước gì sau này khi cô ra trường, cô sẽ ổn định giống như anh, có một công việc tốt và một cuộc sống thoải mái. Thế nhưng cô đâu biết rằng cho tới hiện tại Thuận vẫn thất nghiệp và anh đang làm trai bao phục vụ các quý bà để kiếm tiền tồn tại ở nơi này, một sự thật đau lòng. Dạo này tôi thấy con gái tôi có chút thay đổi. Nó hay nói chuyện với ai đó rất muộn, thậm chí còn thức khuya hơn cả tôi. Có lúc nó còn ngắm mình trong gương nữa, soi từng cm trên khuôn mặt, ăn mặc cũng điệu hơn trước, chọn những bộ quần áo nữ tính hơn. Không lẽ con gái mình đang có bạn trai ư? Ái chà, con gái mình có bạn trai rồi đây. Tối nay sau khi ăn tối xong, khi cả nhà đang ngồi xem tivi, tôi mới hỏi con gái. Quỳnh ơi, mấy hôm nay mẹ thấy con lạ lạ nhá. Có vẻ con có gì đó giấu mẹ thì phải. Tôi nói, giọng đầy vẻ thăm dò. Con gái tôi đỏ mặt ngượng ngùng nói, đâu có ạ. Con có giấu mẹ chuyện gì đâu. Mẹ cứ nói quá. Đừng có chối nữa. Nhìn con là mẹ đoán ra rồi đấy. Con có bạn trai có đúng không? Khai thật đi. Dạ không đâu có ạ. Mẹ nhìn nhầm rồi. Mẹ nhìn là mẹ biết ngay. Con không có giấu được mẹ đâu mà. Mẹ có cấm cản con yêu đương đâu mà con phải giấu mẹ chứ. Cứ nói thật đi. Quỳnh gãi đầu rồi nói, giọng lý nhí, dạ có, nhưng mà bọn con mới gặp có một lần thôi mẹ. Chúng con mới nói chuyện và chưa có gì. Chưa phải là bạn trai chính thức. Thì ra là con gái của mẹ mới quen bạn trai hả? Không sao, mẹ ủng hộ mà. Con gái lớn là phải có tình yêu, thế thì con mới hay đi ra ngoài chơi chứ. Ai lại suốt ngày rú ở nhà thế này, mẹ thấy con buồn đó. Dạ mẹ, thế bạn ấy làm công việc gì, nhà đâu vậy con? Mẹ phải biết để con yên tâm chứ. Dạ anh ấy ở Hòa Bình. Anh ấy làm marketing trong công ty Nhật mẹ ạ. Anh ấy cũng giỏi lắm. Thế à? Thu nhập có ổn không con? Anh ta có đủ tiền lo cho con không? Dạ ổn mẹ ạ. Khoảng 20 tới 30 triệu một tháng. Anh ấy tự lập lắm. Cũng giỏi đấy. Thế thì mẹ yên tâm rồi. Mẹ chỉ sợ con gái mẹ ngây thơ, ngoan hiền, thế này, dễ bị mấy cái thằng hư hỏng, nó lừa gạt đấy. Thời buổi bây giờ loạn lắm con ạ. Mẹ đừng lo, anh ấy là người quen của con Thủy, bạn con nên mẹ cứ yên tâm. Thủy đã kiểm chứng rồi đó mẹ. Vậy thì tốt rồi. Bao giờ cậu ấy rảnh dẫn cậu ấy về nhà mình chơi nhé. Mẹ muốn gặp mặt xem sao. Dạ chuyện đó để từ từ đi mẹ. Tại bây giờ bọn con chưa có gì cả. Chỉ là bạn bè thôi. Được rồi, thế có cần mua sắm gì không? Mẹ cho tiền mà mua. Mua vài bộ đồ mới, trang điểm đi chơi với bạn trai. Dạ thôi mẹ ạ, con có nhiều đồ rồi. Cái con bé này, thế con không mua váy hay son phấn gì sao? Con cứ đơn giản thế này mà đi chơi với bạn trai sao? Con phải biết làm đẹp chứ. Con thấy bình thường mà mẹ. Con có mặc váy bao giờ đâu. Con không thích mặc váy. Tôi kéo con gái ngồi xuống và nói, giọng điệu đầy vẻ khuyên răn, cái con bé này ngây thơ quá. Con gái xinh đẹp thế này mà ăn mặc đơn giản quá. Con phải mặc váy trang điểm thật xinh đẹp bên bạn trai, thì bạn trai mới không có bỏ đi theo con khác chứ. Con có hiểu ý mẹ không con? Phụ nữ phải biết giữ chồng bạn trai.
Nhất thiết phải thế không hả mẹ? Con thấy không cần thiết lắm. Có chứ con. Con phải đẹp, phải quyến rũ trong mắt của bạn trai biết chưa hả? Con phải nổi bật hơn những cô gái khác. Con gái tôi cứ nhìn tôi với vẻ mặt khó hiểu, như thể tôi đang nói một thứ ngôn ngữ xa lạ. Tôi định giải thích cho con bé hiểu, nhưng vì Thuận gọi tôi nên tôi vội vàng đi ngay. Bạn trai trẻ tuổi với tôi là quan trọng nhất lúc này, hơn cả con gái tôi. Tôi đi xe máy tới nhà trọ của Thuận. Căn phòng trọ nhỏ, đơn sơ nhưng luôn ấm cúng với tôi. Anh yêu ơi! Tôi gọi, giọng đầy vẻ nũng nịu. Thuận ra ôm tôi và hôn vào má tôi thật tình cảm. Mùi hương nam tính của cậu ấy bao trùm lấy tôi. Em yêu tới rồi đấy à? Anh nhớ em lắm đó. Dạ em nhớ anh quá anh ơi. Nhớ anh đến phát điên lên được. Anh cũng nhớ em lắm. 2 ngày không gặp mà cứ ngỡ như 2 tháng vậy. Vào đây anh ôm một cái nào. Thuận bế tôi vào giường rồi ôm tôi thật chặt. Kìa anh, em còn chưa tắm sao mà anh vội thế? Để em tắm đã chứ. Tại anh nhớ em quá, không chịu nổi nữa, rồi đây này. Nào mau cởi ra đi. Em yêu, anh sẽ giúp em tắm sau. Sau một tiếng yêu nhau cuồng nhiệt, tôi và Thuận nằm ôm nhau tâm sự, cơ thể vẫn còn run rẩy vì khoái cảm. Thuận hôn lên trán tôi và nói, cảm ơn em yêu nhé. Em đã mang đến cho anh một cuộc sống mới. Tôi dúi mặt vào ngực của Thuận, cảm giác lâng lâng hạnh phúc như đang ở trên thiên đường. Sao anh lại cảm ơn em? Em phải cảm ơn anh mới đúng chứ. Cảm ơn em vì đã đến bên anh để anh biết thế nào là hạnh phúc. Chưa bao giờ anh thấy rằng mình hạnh phúc như lúc này đâu. Em đã thay đổi cuộc đời anh. Em phải cảm ơn anh mới đúng chứ. Nhờ có anh em mới biết thế nào là yêu đấy. Em yêu người yêu của em lắm luôn. Nằm ôm nhau tâm sự một lúc, Thuận mới hỏi tôi, giọng đầy vẻ lo lắng. Em yêu cho anh hỏi, sắp sinh nhật em gái anh rồi, anh nên mua tặng nó cái gì được em nhỉ? Anh muốn tặng nó một món quà thật ý nghĩa. Thế em gái anh bao nhiêu tuổi ạ? 20, bằng tuổi con gái em đó. Thế thì em nghĩ là anh nên mua túi xách và mỹ phẩm tặng em gái anh đi, có cần em tư vấn cho không? Em biết shop này nhiều túi đẹp lắm, em sẽ chọn cho anh. Thế em mua hộ anh nhé. Anh là con trai mà đi mua những đồ này cứ thấy kỳ kỳ ý. Em giúp anh với. Vâng để lát về em mua cho. Anh đừng lo. Thuận lấy tiền đưa cho tôi nhưng mà tôi không cầm. Tôi nói để tôi trả tiền coi như là tôi tặng quà cho em gái cậu ấy luôn. Vì em gái của Thuận là người nhà mà chứ không phải là người xa lạ đâu. Em coi em gái anh như em gái mình vậy. Nên tôi bảo Thuận không cần phải nghĩ ngợi. Chiều hôm đó ở nhà của Thuận về, tôi vào shop túi hiệu Hermes, một trong những cửa hàng sang trọng nhất thành phố, và mua một cái túi màu trắng đỏ với giá 12 triệu đồng. Tôi chụp hình và gửi cho Thuận. Em mua túi xách rồi nhá. Giờ em gửi qua cho anh nhé. Anh thấy đẹp không? Thuận nhắn tin lại luôn. Ôi, em yêu của anh là người tuyệt vời nhất trên thế gian này. Anh yêu em chết mất thôi. Trời, anh nói vậy em ngại lắm. Anh cảm ơn nhé. Chắc em gái của anh nó hét lên vì thích mất. Món quà này quá tuyệt vời. Tất nhiên rồi mà. Em chọn thì không có ai chê được nhé. Em có gu thẩm mỹ mà. Anh yêu em nhất trên đời. Anh sẽ không bao giờ phụ lòng em đâu. Hôm nay xem lịch thì thấy tới ngày sinh nhật của bé Quỳnh. Tôi mới đi lên tầng gọi con. Quỳnh ơi, con gái của mẹ dậy chưa? Mẹ có chuyện muốn nói với con. Dạ, con dậy rồi ạ. Mẹ gọi con có gì không? Chúc mừng sinh nhật con gái mẹ nha. Mẹ chúc con gái lên tuổi mới, học giỏi, luôn luôn xinh đẹp và sớm có người yêu nhé con. Dạ, con cảm ơn mẹ nhiều. Con yêu mẹ. Thế hôm nay mẹ con mình đi ăn nhé. Con muốn ăn ban ngày hay là ăn tối hả con? Mẹ sẽ đặt nhà hàng con thích. Thế mẹ con mình lát đi ăn luôn nhé. Tối nay con bận rồi ạ. Con có hẹn với bạn rồi. Ái chà, tối nay con có hẹn với bạn trai chứ gì. Có đúng không hả? Con bé ngại đỏ mặt rồi nói, dạ mẹ. Mẹ cứ trêu con. Con gái mẹ biết yêu rồi kìa. Đấy, phải có tí tình yêu vào thì cuộc đời mới vui vẻ con ạ. Mẹ rất ủng hộ con. Chúc con gái của mẹ có một ngày sinh nhật thật hạnh phúc bên bạn trai con nhé. Mẹ tin con sẽ có một ngày thật vui vẻ. Dạ, con cảm ơn mẹ nhiều. Mẹ yêu con. Dạ.
con cũng rất yêu mẹ. Tôi và Quỳnh đi ăn để chúc mừng sinh nhật con gái. Tôi không muốn đi cùng lão chồng già, nên tôi để kệ lão đi làm, gọi lão về nhìn lão ngứa mắt lắm, tôi nuốt không trôi đâu. Tôi muốn có một buổi tối riêng tư với con gái. Thế nhưng vừa ra tới nhà hàng cái Quỳnh đã khoe, con gọi điện cho bố rồi mẹ ạ. Khoảng 30 phút nữa là bố tới mẹ ạ. Bố sẽ đến ăn cùng chúng ta. Tôi nghe vậy là mất hứng ngay, như bị dội một gáo nước lạnh vào mặt. Thế nhưng trước mặt con gái nên tôi không thể tỏ thái độ. Tôi chỉ nói, bố con đang bận việc mà con. Sao con lại gọi bố? Con biết là bố bận, thế nhưng mà lâu lắm rồi cả nhà mình chưa đi ăn cùng với nhau. Với lại vào ngày sinh nhật của con nên con muốn ăn cùng với cả bố và mẹ. Con muốn có một bữa tiệc ấm cúng. Con gái mẹ sống tình cảm quá. Mẹ cũng muốn vậy mà. Dạ, lần trước bố về mẹ con mình ở nhà ăn cơm trước, không chờ bố đó. Con thấy bố buồn nhưng bố không nói ra mẹ ạ. Con thấy thương bố lắm. Thì mẹ cứ tưởng là bố con về muộn. Mẹ sợ con gái mẹ đói nên mẹ mới bảo con dọn cơm trước. Thôi mấy chuyện đó bỏ qua đi con, không nhắc lại nữa nhé. Đừng có suy nghĩ nhiều. Dạ, lần sau con sẽ gọi điện hỏi bố mấy giờ về để mẹ con mình chờ cơm. Con sẽ không để bố buồn nữa. Thế chúng ta gọi đồ dần đi, bố con về tới là vừa đấy. Đừng để bố phải chờ lâu. Dạ, mẹ. Tôi nhìn con bé Quỳnh và nghĩ sao nó lại thương bố nó như vậy nhỉ? Mẹ nó suốt ngày lo lắng cho nó, thì nó không quan tâm. Lúc nào cũng bố bố, chẳng khác gì một người cha hoàn hảo. Một lúc sau, lão chồng già của tôi về tới nơi. Lão vẫn mặc bộ quần áo công trường bẩn thỉu, đầy bụi bặm và vết bẩn. Tôi thở dài rồi nói, sao anh không tắm rồi thay quần áo khác đi? Mặc thế nhìn tởm vậy. Anh không biết giữ thể diện cho em và con sao? Lão chồng tôi gãi đầu rồi trả lời, giọng hiền lành, anh sợ hai mẹ con em chờ lâu nên anh tới đây luôn. Anh muốn nhanh chóng đến với mọi người. Tôi thở dài, anh vội cái gì chứ? Em và con chờ được mà. Anh cứ làm như không có ai chờ vậy. Quỳnh vội nói, giọng có chút trách móc tôi, kìa mẹ, con thấy bố con mặc vậy cũng được mà. Gia đình mình sống tình cảm với nhau, quan trọng gì hình thức bề ngoài chứ? Bố ngồi xuống đi, bố mệt rồi. Tôi thở dài và không nói gì thêm, nhìn cái lão chồng già mặc quần áo cũ, mặt mũi thì trông nhăn nhúm vì nắng gió công trường mà tôi phát ớn lên. Có lẽ do tôi đang quen với Thuận, chàng trai trẻ tuổi đẹp như người mẫu, có sức sống mãnh liệt, nên giờ cứ nhìn thấy lão chồng già là tôi lại thấy ớn, thấy ghê tởm. Lão ấy già rồi nên không biết chăm chút cho bản thân được nữa, làm bao nhiêu tiền mang về cho tôi hết. Thế nhưng không thể đáp ứng được nhu cầu sinh lý của tôi, nên dù lão có kiếm được nhiều tiền hơn nữa, thì tôi vẫn không thể yêu thương lão nổi. Tình yêu phải đi đôi với tình dục mà. Với lại, tôi đang ở độ tuổi hồi xuân, khao khát được thỏa mãn, tôi bắt đầu chìm đắm vào cuộc sống hai mặt một cách hoàn hảo. Ban ngày, tôi là bà chủ tạp hóa hiền lành, Tân Tảo, người vợ mẫu mực của lão chồng Quang và người mẹ đảm đang của cô con gái Quỳnh. Ban đêm, hoặc những lúc lão chồng đi công tác, tôi hóa thành một người đàn bà hoàn toàn khác, một tình nhân cuồng nhiệt, sẵn sàng chi trả cho những khoái cảm thể xác bên Thuận, chàng trai bao trẻ tuổi, điển trai và đầy sức sống. Cái cảm giác lén lút, vụng trộm càng làm tôi thêm hưng phấn, như một thứ gia vị cay nồng kích thích vị giác của tôi. Tôi như con thiêu thân lao vào ngọn lửa dục vọng, bất chấp mọi hậu quả. Cuộc sống của tôi cứ thế trôi đi, êm đềm một cách giả tạo. Tôi cảm thấy mãn nguyện hơn bao giờ hết. Thuận chu đáo, ga lăng và làm tình rất giỏi, khiến tôi thỏa mãn tột độ. Anh ta luôn miệng gọi tôi là em yêu, công chúa của anh, những lời nói ngọt ngào mà lão chồng Quang chưa bao giờ thốt ra. Tôi không tiếc tiền cho Thuận. Điện thoại mới, quần áo hàng hiệu, những buổi đi chơi xa xỉ ở các khu resort sang trọng, tất cả đều được tôi chi trả một cách hào phóng. Tiền trong két sắt cứ thế vơi dần, nhưng tôi tặc lưỡi bỏ qua. Tiền là để tiêu, không tiêu thì để làm gì? Lời bà Vân cứ vang vọng trong đầu tôi. Với lại, lão chồng tôi quá tin tưởng tôi. Lão làm bao nhiêu tiền đều đưa cho tôi giữ, chưa bao giờ hỏi han hay kiểm tra. Lão chỉ biết cặm cụi làm việc, xây đắp cho gia đình một cách vô điều kiện.
Con gái tôi, Quỳnh, vẫn hồn nhiên, trong sáng như ánh nắng ban mai. Con bé vẫn thường xuyên trò chuyện với Thuận qua tin nhắn, những cuộc nói chuyện vô tư, bạn bè. Tôi thấy nhẹ nhõm khi Thuận không nhắc gì đến mối quan hệ của chúng tôi. Chắc nó biết giữ mồm giữ miệng, tôi thầm nghĩ. Quỳnh vẫn thường khen Thuận, mẹ ơi, anh Thuận giỏi quá. Anh ấy làm marketing cho công ty nước ngoài, lương cao lắm. Con ước gì sau này, con cũng được như anh ấy. Nghe con gái nói vậy, tôi lại thấy chột dạ. Tôi biết mình đang lừa dối cả chồng và con gái, nhưng cái khoái cảm từ những cuộc tình vụng trộm quá lớn, khiến tôi không thể dừng lại. Một ngày nọ, khi tôi đang ngồi bán hàng ở cửa hàng tạp hóa, một người phụ nữ trung niên bước vào. Bà ấy ăn mặc giản dị, gương mặt khắc khổ, mái tóc lấm tấm bạc. Bà ấy mua vài món đồ lặt vặt, rồi bỗng nhiên dừng lại trước gian hàng mỹ phẩm. Chị cho em hỏi, chị có biết chỗ nào bán mỹ phẩm giá rẻ mà chất lượng tốt không ạ? Bà ấy hỏi, giọng nói run run. Tôi nhìn bà ấy, rồi nghĩ đến những món đồ mỹ phẩm đắt tiền mà tôi mua cho mình, cho Thuận, và cả cho em gái Thuận. Một thoáng chạnh lòng. À, em cũng không rõ nữa chị ạ. Em cũng ít dùng mỹ phẩm. Tôi trả lời qua loa. Bà ấy thở dài, ánh mắt buồn bã. Con gái em nó thích lắm, nhưng mà em không có tiền mua. Chồng em bệnh nặng, tiền thuốc men tốn kém quá. Lời nói của bà ấy như một nhát dao cứa vào tim tôi. Tôi nhớ đến lão chồng Quang, ngày đêm lăn lộn ở công trường, kiếm từng đồng bạc để tôi được sung sướng. Tôi lại nghĩ đến số tiền đã ném vào Thuận, vào những cuộc vui bất tận. Cảm giác tội lỗi trỗi dậy, nhưng rồi nó lại nhanh chóng bị dập tắt bởi cái suy nghĩ mình đã chịu khổ mấy chục năm rồi, giờ phải sống cho bản thân thôi. Vài ngày sau, khi tôi đang ở nhà trọ của Thuận, chuẩn bị cho một đêm hoan lạc, căn phòng trọ vẫn ấm cúng, thoang thoảng mùi hương nam tính của Thuận. Tôi vừa cởi áo, Thuận đã ôm chầm lấy tôi. Anh nhớ em quá, em yêu. Em cũng nhớ anh. Chúng tôi đang say sưa trong nụ hôn nồng cháy, thì tiếng điện thoại Thuận reo vang. Thuận giật mình, vội vàng buông tôi ra, gương mặt anh ta thoáng chút bối rối. Ai vậy anh? Tôi hỏi, giọng đầy vẻ tò mò. Thuận lúng túng cầm điện thoại lên. À, là mẹ anh. Mẹ anh gọi có việc gấp. Thuận nói, rồi đi ra ngoài hành lang nghe điện thoại, bỏ lại tôi một mình trong phòng. Tôi thấy hơi khó chịu. Bình thường Thuận rất thoải mái khi nghe điện thoại trước mặt tôi, nhưng lần này lại khác. Tôi linh cảm có điều gì đó không ổn. Tôi nấp sau cánh cửa, cố gắng nghe lén cuộc nói chuyện của Thuận. Giọng Thuận thì thầm, có vẻ căng thẳng. Mẹ, con không về được đâu. Con bận rồi. Con đang đi công tác mà. Không được, con phải về ngay. Em con nó sốt cao lắm, bệnh viện bảo phải nhập viện gấp. Mẹ hết tiền rồi, con về đưa tiền cho mẹ đi. Giọng một người phụ nữ già nua vang lên từ điện thoại, nghe rõ mồn một qua lớp cửa mỏng. Nhưng mà, con không có tiền. Mẹ cứ bình tĩnh đi, để con hỏi bạn xem sao. Thuận nói, giọng run run, có vẻ sợ hãi. Bạn bè gì chứ? Mày đi chơi bời, cặp kè với mấy con đĩ già, mà giờ không có tiền lo cho em mày à? Mày về ngay cho tao. Bà ấy hét lên, tiếng nói xé tan sự tĩnh lặng của hành lang. Tôi sững sờ, mấy con đĩ già, cặp kè. Những lời nói của mẹ Thuận như sét đánh ngang tai tôi. Tôi bỗng thấy choáng váng, tim đập thình thịch. Vậy ra Thuận không phải làm marketing cho công ty nước ngoài, không phải là một chàng trai trẻ tự lập và chăm chỉ như tôi vẫn nghĩ. Anh ta là một trai bao, và mẹ anh ta biết điều đó. Hơn nữa, anh ta còn gọi tôi là đĩ già. Một cảm giác nhục nhã, bị lừa dối dâng lên tột độ. Tôi vội vàng mặc quần áo, cảm giác như có hàng ngàn con kiến đang bò dưới da. Khi Thuận quay vào phòng, gương mặt anh ta tái mét, ánh mắt đầy vẻ lo lắng. Em yêu, anh xin lỗi. Mẹ anh không hiểu chuyện. Thuận cố gắng giải thích, nhưng tôi không muốn nghe thêm bất cứ lời nào nữa. Anh Thuận, anh nói thật cho tôi biết đi. Anh làm nghề gì? Tôi hỏi, giọng lạnh lùng, ánh mắt nhìn thẳng vào anh ta. Thuận bối rối, cúi gằm mặt. Em làm marketing thật mà. Chỉ là công việc của em, nó hơi đặc thù một chút. Đặc thù đến mức mẹ anh phải gọi anh là cặp kè với mấy con đĩ già. Tôi hỏi, giọng nói bắt đầu run lên vì giận dữ.
Thuận ngẩng đầu lên, ánh mắt cầu xin. Em Loan, anh xin em, đừng hiểu lầm. Anh im đi. Tôi không muốn nghe thêm bất cứ lời dối trá nào nữa. Tôi cắt ngang lời Thuận, nước mắt bắt đầu tuôn rơi. Cảm giác bị phản bội, bị lừa dối quá lớn. Tôi đã trao cả tình cảm, tiền bạc cho người đàn ông này, để rồi nhận lại chỉ là sự dối trá và khinh bỉ. Anh nói dối tôi, anh lừa gạt tôi, anh lợi dụng tôi. Tôi hét lên, nước mắt giàn giụa. Thuận vội vàng ôm lấy tôi. Em Loan, em nghe anh nói đi. Anh không hề lừa dối em. Anh yêu em thật lòng mà. Chỉ là mẹ anh, bà ấy khó tính. Yêu tôi. Anh yêu cái ví tiền của tôi thì đúng hơn. Tôi đẩy Thuận ra, nói từng chữ một, giọng đầy căm phẫn. Tôi nhìn Thuận, ánh mắt đầy sự thất vọng. Tôi không ngờ anh lại là người như vậy. Anh đã lừa dối tôi, lợi dụng tôi. Anh là một kẻ tồi tệ. Tôi chạy ra khỏi phòng trọ, không thèm quay đầu lại. Tiếng Thuận gọi với theo, em Loan, em Loan. Nhưng tôi không quan tâm. Tôi chạy một mạch ra khỏi nhà trọ, nước mắt cứ thế tuôn rơi. Cảm giác đau đớn, ê chề, nhục nhã cứ thế nuốt chửng lấy tôi. Tôi đi lang thang trên đường phố Sài Gòn, lúc này đã lên đèn. Những ánh đèn màu sắc rực rỡ, tiếng còi xe inh ỏi, dòng người hối hả. Cả đều trở nên mờ ảo trong mắt tôi. Tôi không biết mình đang đi đâu, về đâu. Tôi chỉ muốn trốn chạy khỏi cái sự thật phũ phàng này. Tôi đã quá ngây thơ, quá mù quáng. Tôi đã tin vào những lời đường mật của Thuận, tin vào cái gọi là tình yêu của một kẻ trai bao. Tôi đã đánh đổi tất cả, từ tiền bạc đến lòng tự trọng, để rồi nhận lại chỉ là sự dối trá và phản bội. Tôi về nhà, cả người rã rời. Lão chồng Quang vẫn đang ngồi xem tivi, gương mặt phúc hậu, hiền lành. Em về rồi à? Sao hôm nay em về muộn thế? Anh tưởng em đi đâu cơ? Lão Quang hỏi, giọng đầy vẻ quan tâm. Tôi nhìn lão, tự nhiên thấy sống mũi cay cay. Lão chồng tôi tuy khô khan, không biết nói lời ngọt ngào, nhưng lão luôn là một người chồng tốt, một người cha trách nhiệm. Lão không bao giờ lừa dối tôi, không bao giờ lợi dụng tôi. Tôi đã ngoại tình, đã lừa dối lão, vậy mà lão vẫn tin tưởng tôi tuyệt đối. Một cảm giác tội lỗi lớn hơn bao giờ hết dâng lên trong lòng tôi. Em có việc đột xuất một chút thôi anh. Tôi nói dối, giọng run run. Lão Quang không hỏi thêm gì, chỉ nhẹ nhàng xoa đầu tôi. Thôi em lên tắm rửa rồi nghỉ ngơi đi. Trông em hôm nay mệt mỏi quá. Tôi lên phòng, khóa trái cửa. Tôi nhìn mình trong gương, gương mặt hốc hác, đôi mắt sưng húp vì khóc. Tôi tự hỏi, mình đã làm gì thế này? Tôi đã đánh mất bản thân, đánh mất gia đình vì những khoái cảm nhất thời. Tôi đã biến mình thành một kẻ dối trá, một người đàn bà dâm đãng. Tiền trong két sắt đã vơi đi đáng kể. Tôi mở két, nhìn những cọc tiền mỏng đi trông thấy. Hàng trăm triệu đồng đã bay theo những cuộc vui, theo những lời nói dối của Thuận. Tôi ôm mặt khóc nức nở. Tôi phải làm gì đây? Tôi phải làm gì để sửa chữa sai lầm này? Ngày hôm sau, tôi không thể nào làm việc được. Cứ nhắm mắt lại là hình ảnh Thuận và những lời nói của mẹ anh ta lại hiện lên. Tôi cảm thấy ghê tởm chính bản thân mình. Tôi quyết định cắt đứt mọi liên lạc với Thuận. Tôi chặn số điện thoại của anh ta, xóa tất cả tin nhắn. Tôi không muốn nhìn thấy hay nghe thấy bất cứ điều gì liên quan đến anh ta nữa. Tôi cũng không liên lạc với bà Vân. Tôi cảm thấy căm ghét bà ta, người đã xúi giục tôi lao vào con đường tội lỗi này. Tôi cố gắng sống cuộc sống bình thường trở lại, tập trung vào gia đình và công việc. Tôi dành nhiều thời gian hơn cho chồng con, nấu những món ăn ngon, chăm sóc nhà cửa. Tôi muốn bù đắp cho những lỗi lầm mà mình đã gây ra. Nhưng cái bóng của quá khứ vẫn cứ đeo bám tôi. Mỗi khi nhìn thấy lão chồng Quang, tôi lại thấy tội lỗi. Mỗi khi nhìn thấy con gái Quỳnh, tôi lại thấy xấu hổ. Một buổi chiều, khi tôi đang ngồi bán hàng, điện thoại của tôi reo. Là một số lạ. Tôi ngần ngại bắt máy. Alo, chị Loan phải không ạ? Giọng một người phụ nữ trẻ vang lên, nghe rất quen. Đúng rồi, ai vậy? Em là Thùy, bạn của Quỳnh đây ạ. Tôi giật mình. À, Thùy à, em gọi có việc gì không? Chị ơi, em có chuyện muốn nói với chị. Em nghĩ chị nên biết. Giọng Thùy có vẻ căng thẳng, đầy vẻ bí ẩn. Chuyện gì vậy em? Em cứ nói đi.
Chuyện là, anh Thuận, bạn của anh Công ấy ạ. Thùy ngập ngừng, như đang đắn đo có nên nói ra hay không. Anh Thuận làm sao? Tôi hỏi, giọng nói bắt đầu run lên. Em thấy anh Thuận, dạo này anh ấy hay đi chơi với Quỳnh lắm ạ. Tim tôi như ngừng đập. Đi chơi với Quỳnh? Em nói gì vậy? Dạ, anh Thuận hay đến chỗ em làm thêm để đón Quỳnh đi chơi. Em thấy hai người họ có vẻ thân thiết lắm ạ. Họ còn đi ăn, đi xem phim nữa. Thùy nói, giọng đầy vẻ lo lắng. Em có nhầm không đấy? Tôi hỏi, giọng run run, một dự cảm chẳng lành đang bao trùm lấy tôi. Không nhầm đâu ạ. Em thấy rõ mà. Em còn thấy anh Thuận ôm Quỳnh nữa. Lời nói của Thùy như một nhát dao đâm thẳng vào tim tôi. Tôi cảm thấy choáng váng, mọi thứ xung quanh như quay cuồng. Thuận và Quỳnh, con gái tôi, không thể nào. Điện thoại từ từ tuột khỏi tay tôi, rơi xuống nền gạch lạnh lẽo, vỡ tan thành nhiều mảnh. Tiếng vỡ vụn ấy như tiếng trái tim tôi tan nát. Không thể nào, không thể nào, tôi lẩm bẩm, giọng nói lạc đi. Thùy vẫn đang nói gì đó qua điện thoại, nhưng tôi không còn nghe thấy gì nữa. Tai tôi ù đi, mắt tôi hoa lên. Cả thế giới như sụp đổ trước mắt tôi. Thuận và Quỳnh, con gái tôi làm sao có thể. Tôi lao ra khỏi cửa hàng, không kịp khóa cửa, không kịp nghĩ đến bất cứ điều gì. Tôi phóng xe như điên trên đường, bất chấp mọi luật lệ giao thông. Gió tạt vào mặt, lạnh buốt, nhưng không thể xua đi ngọn lửa đang thiêu đốt trong lòng tôi. Tôi muốn đến ngay lập tức nhà trọ của Thuận, muốn nhìn thấy tận mắt, muốn đối chất với anh ta. Tôi không thể tin được cái sự thật kinh khủng này. Khi tôi đến khu nhà trọ của Thuận, ánh đèn vàng vọt hắt ra từ cửa sổ của căn phòng 303. Tim tôi đập thình thịch, một cảm giác vừa sợ hãi vừa căm phẫn. Tôi rón rén bước lại gần, tai dán vào cánh cửa. Tiếng cười nói vọng ra từ bên trong, không phải tiếng của Thuận, mà là tiếng cười trong trẻo của Quỳnh, con gái tôi. Kèm theo đó là tiếng nói trầm ấm của Thuận, đầy vẻ dịu dàng, ân cần. Anh Thuận, anh kể chuyện này vui quá. Giọng Quỳnh vang lên, đầy vẻ thích thú. Em thấy anh có giỏi không? Kể chuyện hay, mà còn biết nhiều chuyện nữa. Thuận nói, giọng điệu đầy vẻ tự mãn. Anh giỏi thật đấy. Em chưa gặp ai vừa đẹp trai, vừa giỏi giang, lại vừa kể chuyện hay như anh đâu. Vậy em có yêu anh không? Trời, anh nói gì vậy? Bọn mình mới quen nhau mà. Thế anh sẽ làm cho em yêu anh. Anh sẽ làm tất cả để em yêu anh. Tôi đứng sững sờ, như bị đóng đinh tại chỗ. Mỗi lời Thuận nói, mỗi tiếng cười của Quỳnh đều như những nhát dao đâm vào tim tôi. Tôi cảm thấy ghê tởm, không chỉ Thuận, mà cả chính bản thân mình. Tôi đã lao vào một cuộc tình vụng trộm, và giờ đây, nó đang hủy hoại chính gia đình tôi. Tôi không thể chịu đựng thêm được nữa. Tôi đưa tay lên, định gõ cửa, nhưng rồi bàn tay lại khựng lại giữa không trung. Tôi có nên đối mặt với sự thật này không? Hay tôi nên giả vờ như không có chuyện gì xảy ra? Tôi biết nếu tôi mở cánh cửa đó, mọi thứ sẽ sụp đổ. Gia đình tôi sẽ tan nát, và tôi sẽ mất tất cả. Tôi lùi lại, lặng lẽ bỏ đi. Nước mắt cứ thế tuôn rơi, không ngừng. Tôi đi về nhà, bước chân nặng trĩu. Tôi không biết mình phải đối mặt với chồng con như thế nào. Khi về đến nhà, lão chồng Quang đang ngồi xem tivi, vẫn với vẻ mặt hiền lành, phúc hậu. Em về rồi à? Sao hôm nay em về muộn thế? Trông em mệt mỏi quá. Lão hỏi, giọng đầy vẻ lo lắng. Tôi nhìn lão, một cảm giác tội lỗi khủng khiếp dâng trào. Lão là một người chồng tốt, một người cha trách nhiệm, nhưng tôi đã phản bội lão. Tôi lên phòng, khóa trái cửa. Tôi nhìn vào gương, thấy một người phụ nữ tiều tụy, gương mặt hốc hác, đôi mắt sưng húp. Tôi tự hỏi, mình đã biến thành con người như thế nào? Từ một người vợ, người mẹ hiền lành, tôi đã trở thành một kẻ dối trá, một người đàn bà dâm đãng. Và giờ đây, hậu quả đang đến, một cách nghiệt ngã. Những ngày sau đó, tôi sống trong địa ngục. Tôi không thể ăn, không thể ngủ. Mỗi khi nhìn thấy Quỳnh, tôi lại cảm thấy nhói đau. Con bé vẫn hồn nhiên, vui vẻ, không hề hay biết rằng mẹ nó đang phải chịu đựng những gì. Tôi muốn ôm con gái vào lòng, muốn nói cho con bé biết sự thật, nhưng tôi không dám. Tôi sợ hãi phản ứng của con bé,
sợ hãi sự thật sẽ hủy hoại gia đình tôi. Tôi cố gắng tránh mặt Thuận. Tôi không trả lời tin nhắn của anh ta, không nghe điện thoại. Nhưng Thuận vẫn không ngừng làm phiền. Anh ta liên tục gọi điện, nhắn tin, thậm chí còn đến cửa hàng tạp hóa của tôi. Một buổi chiều, khi tôi đang ở nhà một mình, Thuận đột nhiên xuất hiện trước cửa. Em Loan, anh biết em đang giận anh, nhưng em hãy nghe anh giải thích đi. Anh ta nói, giọng đầy vẻ khẩn khoản. Tôi nhìn anh ta, ánh mắt lạnh lùng. Anh còn muốn giải thích gì nữa? Anh đã lừa dối tôi, lợi dụng tôi. Anh còn muốn làm gì nữa? Em Loan, anh xin lỗi. Anh biết anh sai rồi, nhưng anh thật lòng yêu em mà. Thuận nói, rồi định ôm lấy tôi. Tôi lùi lại, đẩy anh ta ra. Đừng chạm vào tôi. Anh làm tôi thấy ghê tởm. Em Loan, xin em đừng nói vậy mà. Em có biết anh yêu em nhiều thế nào không? Thuận nói, ánh mắt đầy vẻ đau khổ. Tôi cười khẩy. Yêu tôi? Hay yêu tiền của tôi? Anh dám nói, anh không lừa dối tôi về công việc của anh sao? Anh dám nói, anh không cặp kè với con gái tôi sao? Lời nói của tôi như một nhát dao đâm thẳng vào tim Thuận. Gương mặt anh ta tái mét, ánh mắt lộ rõ vẻ bối rối. Em nói gì vậy? Quỳnh, anh và Quỳnh chỉ là bạn bè thôi mà. Bạn bè? Anh dám nói bạn bè mà ôm ấp nhau sao? Anh dám nói bạn bè mà rủ nhau đi xem phim, đi ăn uống sao? Tôi hét lên, nước mắt lại bắt đầu tuôn rơi. Thuận cúi gằm mặt, không nói được lời nào. Tôi tiếp tục, anh đã lừa dối cả mẹ con tôi. Anh là một kẻ khốn nạn. Em Loan, anh xin em, đừng nói vậy. Anh biết anh sai rồi. Nhưng anh thật lòng yêu em mà. Anh sẽ bỏ Quỳnh, anh sẽ không bao giờ gặp con bé nữa. Anh sẽ chỉ yêu mình em thôi. Thuận nói, giọng run run, ánh mắt cầu xin. Tôi cười khẩy. Anh nghĩ tôi còn tin anh sao? Anh nghĩ tôi sẽ quay lại với một kẻ lừa dối, một kẻ đã ngủ với cả con gái tôi sao? Em Loan, anh xin em, cho anh một cơ hội nữa đi mà. Anh hứa sẽ không bao giờ làm em thất vọng nữa. Thuận nói, rồi quỳ xuống, nắm lấy tay tôi. Em Loan, anh yêu em thật lòng mà. Anh không thể sống thiếu em được. Tôi giật tay ra, ánh mắt đầy khinh bỉ. Anh về đi. Tôi không muốn nhìn thấy mặt anh nữa. Anh cút đi. Thuận đứng dậy, gương mặt anh ta trắng bệch. Anh ta nhìn tôi một lúc, ánh mắt đầy vẻ đau khổ và tuyệt vọng, rồi lặng lẽ quay đi. Tôi đứng nhìn bóng lưng anh ta khuất dần, trong lòng đầy sự hỗn loạn. Tôi không biết mình đã làm đúng hay sai. Tôi chỉ biết rằng, trái tim tôi đang tan nát. Ngày hôm sau, bà Vân đến thăm tôi. Bà nhìn tôi, ánh mắt đầy vẻ lo lắng. Bà Loan, bà làm sao vậy? Trông bà hốc hác quá. Có chuyện gì vậy? Bà hỏi, giọng điệu đầy vẻ quan tâm. Tôi nhìn bà, một cảm giác căm ghét dâng trào. Bà chính là người đã đẩy tôi vào vũng lầy này. Bà hỏi tôi làm sao à? Bà còn dám hỏi tôi làm sao sao? Cả là tại bà. Tại bà đã xúi giục tôi. Tại bà đã biến tôi thành một kẻ dối trá. Bà là đồ khốn nạn. Tôi hét lên, nước mắt tuôn rơi. Bà Vân sững sờ, không nói được lời nào. Bà biết không? Thuận cặp kè với con gái tôi. Con gái tôi đấy. Bà hiểu không? Tôi nói giọng nghẹn ngào. Bà Vân tái mét mặt, ánh mắt lộ rõ vẻ kinh hoàng. Bà nói gì vậy? Không thể nào. Không thể nào sao? Bà nghĩ tôi bịa chuyện à? Tôi đã nghe thấy tận tai, nhìn thấy tận mắt rồi. Bà Vân đứng sững sờ, gương mặt trắng bệch. Bà không nói được lời nào, chỉ nhìn tôi với ánh mắt đầy vẻ sợ hãi và hối lỗi. Tôi không muốn nhìn thấy bà ta nữa. Tôi quay lưng đi, nước mắt vẫn cứ thế tuôn rơi. Vài ngày sau, Quỳnh xin phép tôi đi chơi với bạn. Mẹ ơi, hôm nay con đi chơi với Thủy nhé. Bọn con hẹn nhau đi xem phim. Tôi nhìn con bé, lòng đau như cắt. Tôi muốn ngăn con bé lại, muốn nói cho con bé biết sự thật. Nhưng tôi không dám. Tôi sợ sự thật sẽ hủy hoại con bé, sẽ hủy hoại gia đình tôi. Con đi đi, nhớ về sớm nhé. Tôi nói, giọng nói cố gắng giữ bình tĩnh. Quỳnh cười, hồn nhiên. Dạ, con yêu mẹ. Tôi nhìn con bé rời đi, trong lòng đầy sự bất lực. Tôi không biết mình phải làm gì. Tôi không thể cứ mãi che giấu sự thật này. Nhưng tôi cũng không dám đối mặt với nó. Một buổi tối,
Khi tôi đang ngồi xem tivi với lão chồng Quang, lão đột nhiên hỏi tôi, em này, dạo này anh thấy con Quỳnh nó lạ lắm. Nó hay về muộn, lại còn hay cầm điện thoại nhắn tin với ai đó nữa. Em có biết chuyện gì không? Tim tôi như ngừng đập. Lão Quang đã bắt đầu nghi ngờ. Tôi cố gắng giữ vẻ bình tĩnh. À, chắc là bạn bè của nó thôi anh. Con bé lớn rồi mà, có bạn bè thì cũng là chuyện bình thường mà anh. Nhưng mà anh thấy nó cứ lén lút thế nào ý? Em có thấy vậy không? Lão Quang nói, ánh mắt đầy vẻ dò xét. Tôi cười gượng gạo. Anh cứ lo ra. Anh có tin con bé không chứ? Con mình ngoan mà anh. Anh đừng có suy nghĩ lung tung. Lão Quang nhìn tôi một lúc, rồi thở dài. Chắc anh lo xa thật. Thôi, anh đi ngủ đây. Em cũng ngủ sớm đi nhé. Lão nói rồi đứng dậy, đi vào phòng ngủ. Tôi ngồi lại một mình, trong lòng đầy sự hỗn loạn. Lão Quang đã bắt đầu nghi ngờ. Sự thật sẽ sớm bị phơi bày. Tôi không biết mình phải làm gì để đối mặt với nó. Nỗi sợ hãi bao trùm lấy tôi. Cái cảm giác lơ lửng, chờ đợi một tai họa không thể tránh khỏi, còn đáng sợ hơn cả khi đối mặt với nó. Lão Quang đã nghi ngờ, sớm muộn gì sự thật cũng sẽ bị phơi bày. Tôi không biết phải làm gì, cứ như một con thiêu thân mất phương hướng trong đêm tối. Đêm đó, tôi không tài nào chợp mắt được. Tiếng thở đều đều của Lão Quang bên cạnh như một lời nhắc nhở về sự phản bội của tôi. Tiếng côn trùng rả rích ngoài cửa sổ, tiếng xe máy thỉnh thoảng vụt qua, tất cả đều trở thành nỗi ám ảnh. Mỗi khi nhắm mắt, tôi lại thấy hình ảnh Thuận và Quỳnh cười nói bên nhau, những nụ hôn vụng trộm, những cái ôm chặt chẽ. Lòng tôi quặn thắt. Sáng hôm sau, tôi dậy sớm hơn thường lệ. Lão Quang đã đi làm từ bao giờ. Tôi xuống bếp, pha một ly cà phê đen đặc, hy vọng nó có thể xua đi cái cảm giác u uất trong lòng. Cửa hàng tạp hóa mở cửa, những tia nắng ban mai yếu ớt hắt vào, soi rõ từng hạt bụi nhảy múa trong không khí. Mọi thứ thật tĩnh lặng, đến đáng sợ. Đang định ngồi vào quầy, điện thoại của tôi lại rung lên. Là số của Công, người bạn của Thuận, cũng là bồ của bà Vân. Tôi ngần ngại bắt máy. Từ hôm xảy ra chuyện, tôi đã tránh mặt cả bà Vân và Công. Alo, tôi nói giọng khô khốc. Alo, chị Loan à? Em Công đây. Giọng Công có vẻ gấp gáp, pha chút lo lắng. Chị có rảnh không? Em có chuyện này muốn nói với chị. Tim tôi đập thình thịch. Lại chuyện gì nữa đây? Chuyện gì vậy em? Chuyện là, thằng Thuận đó chị. Tối qua nó đi chơi với con Quỳnh, xong rồi sáng nay tự dưng nó không thấy điện thoại đâu hết. Nó gọi cho em nhờ em tìm giúp, mà em tìm mãi không thấy. Tôi đứng sững sờ. Điện thoại của Thuận mất, và nó đã đi chơi với Quỳnh tối qua. Một tia hy vọng le lói trong tôi. Liệu có phải Thuận và Quỳnh đã xảy ra chuyện gì đó, và cái điện thoại mất đi sẽ là chìa khóa để tôi tìm ra sự thật? Nó đi chơi với con Quỳnh từ bao giờ? Tôi hỏi, giọng run run. Tối qua nó đi chơi với nhau từ khoảng 7 giờ tối, xong rồi hình như chúng nó có vào quán cà phê nào đó. Em không rõ lắm. Sáng nay nó gọi cho em hoảng loạn lắm, nói là không tìm thấy điện thoại đâu cả. Vậy nó có nói với em là nó đi đâu với con Quỳnh không? Không chị ạ, nó chỉ bảo là đi chơi với nhau thôi. Chị có biết con Quỳnh có giữ điện thoại của nó không? Công hỏi, giọng đầy vẻ nghi hoặc. Sao tôi biết được? Con Quỳnh nó có nói gì với tôi đâu. Tôi trả lời, cố gắng giữ vẻ bình tĩnh, nhưng trong lòng thì đang dậy sóng. Mà sao nó không tự đi tìm đi, lại đi nhờ em làm gì? Nó bảo là nó đang bận, với lại nó không dám báo công an, vì trong điện thoại nó có nhiều thứ nhạy cảm. Nó sợ bị lộ chuyện làm ăn của nó. Công nói, giọng có chút khó xử. Chuyện làm ăn gì? Tôi hỏi, giả vờ như không biết. Thì mấy cái vụ làm ăn của nó thôi chị. Chị hiểu mà. Công nói lảng. Tôi cúp máy, lòng đầy suy nghĩ. Điện thoại của Thuận mất. Trong đó có nhiều thứ nhạy cảm, liên quan đến chuyện làm ăn của nó. Và nó đi chơi với Quỳnh. Một giả thuyết kinh khủng chợt lóe lên trong đầu tôi. Liệu có phải Quỳnh đã phát hiện ra điều gì đó, và con bé đã giữ điện thoại của Thuận? Tôi chạy lên phòng Quỳnh. Con bé vẫn đang ngủ say, gương mặt thanh tú, hồn nhiên. Tôi nhìn con bé,
lòng vừa xót xa vừa căm phẫn. Tôi không thể tin rằng con gái mình lại liên quan đến một kẻ như Thuận. Tôi bắt đầu lục soát phòng Quỳnh một cách cẩn thận. Dưới gối, trong tủ quần áo, dưới nệm giường, không có gì cả. Tôi càng lúc càng lo lắng. Liệu tôi có sai lầm không? Hay là Thuận chỉ mất điện thoại ở đâu đó, và Quỳnh hoàn toàn vô tội? Bỗng nhiên, ánh mắt tôi dừng lại ở một chiếc hộp nhỏ màu hồng, đặt dưới đáy tủ quần áo. Đó là chiếc hộp đựng những kỷ vật của Quỳnh từ hồi con bé. Tôi chưa bao giờ đụng vào nó. Tôi run rẩy mở hộp. Bên trong là những bức ảnh cũ, những lá thư học trò, và một chiếc điện thoại di động màu đen bóng loáng. Không phải của Quỳnh. Con bé dùng điện thoại màu trắng. Và đó là một chiếc iPhone đời mới, giống hệt chiếc Thuận vẫn dùng. Tim tôi đập thình thịch. Tôi nhấc chiếc điện thoại lên, cảm giác lạnh lẽo chạy dọc sống lưng. Nó vẫn còn pin. Tôi bấm nút nguồn, màn hình sáng lên. Không có mật khẩu. Thuận quá chủ quan. Tôi vội vàng mở thư mục ảnh. Hàng trăm bức ảnh, video hiện lên. Hầu hết là ảnh tự sướng của Thuận, ảnh anh ta chụp cùng Công và những người bạn khác. Rồi tôi bắt đầu thấy những bức ảnh quen thuộc. Ảnh tôi chụp cùng Thuận trong những lần đi chơi, đi resort. Ảnh tôi ôm Thuận trên giường, những khoảnh khắc riêng tư nhất của chúng tôi. Tôi run rẩy lướt tiếp. Và rồi, tôi thấy nó. Một bức ảnh chụp Thuận và Quỳnh. Họ đang đứng cạnh nhau, cười rạng rỡ. Thuận vòng tay qua vai Quỳnh, và Quỳnh cũng tựa đầu vào vai Thuận một cách tình tứ. Không phải kiểu bạn bè bình thường. Tiếp theo là một video. Tôi nhấn vào xem. Video quay cảnh Thuận và Quỳnh đang ngồi trong một quán cà phê sang trọng. Thuận đang nắm tay Quỳnh, gương mặt anh ta đầy vẻ âu yếm. Anh ta cúi xuống, thì thầm điều gì đó vào tai Quỳnh, rồi cả hai cùng cười khúc khích. Tôi cảm thấy như có một tảng đá đè nặng lên ngực. Mọi thứ rõ ràng hơn bao giờ hết. Thuận và Quỳnh không chỉ là bạn bè, họ đang có quan hệ tình cảm. Tôi lướt xuống nữa, tìm kiếm. Và rồi, tôi thấy một thư mục ẩn, được đặt tên là khách hàng. Tôi tò mò mở ra. Bên trong là những bức ảnh của những người phụ nữ trung niên, ăn mặc sang trọng. Kèm theo đó là những tin nhắn, những thỏa thuận về giá cả, về địa điểm gặp gỡ. Cả đều rất rõ ràng, đó là những khách hàng của Thuận. Và rồi, tôi thấy ảnh của mình trong đó, kèm theo những đoạn tin nhắn mà tôi đã gửi cho Thuận, những lời lẽ ngọt ngào, những lời đề nghị gặp gỡ. Cảm giác nhục nhã, ê chề dâng lên tột độ. Tôi không chỉ bị lừa dối, mà tôi còn là một trong số những khách hàng của anh ta. Tôi tiếp tục lướt, có cả tin nhắn của Thuận với Công. Thuận, này, Công, tao vừa chén con mụ già Loan, béo ú như con lợn. Nhưng mà được cái chịu chi. Mày biết tao được bao nhiêu không? Công bao nhiêu? Chắc cũng được khá khá chứ. Thuận, 3 triệu một đêm đó mày. Bà ta ngu ngốc lắm, dễ lừa vãi. Công, ha, giờ mày có con Quỳnh ngon lành, rồi thì bỏ con mụ già đấy đi chứ. Thuận, chưa được, vắt sữa thêm tí nữa. Với lại con Quỳnh nó còn ngây thơ lắm, chưa chịu làm gì đâu. Đợi tí nữa, tao dụ dỗ được nó, thì tao bỏ con mụ già đấy ngay. Tôi như chết lặng, cả người tôi run lên bần bật. Nước mắt không còn tuôn rơi nữa, thay vào đó là một ngọn lửa giận dữ bùng lên trong lòng tôi. Tôi đã bị lừa dối một cách trắng trợn, bị coi thường, bị lợi dụng. Và điều kinh khủng nhất, đó là con gái tôi, Quỳnh, cũng đang bị cuốn vào cái vòng xoáy này. Tôi nắm chặt chiếc điện thoại trong tay, cảm giác như muốn bóp nát nó. Tôi không biết mình phải làm gì. Tôi có nên đưa chiếc điện thoại này cho Lão Quang xem không? Hay tôi nên nói chuyện thẳng thắn với Quỳnh? Hay tôi nên giữ im lặng và cố gắng tìm cách giải quyết mọi chuyện một mình? Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Ánh nắng đã lên cao, rực rỡ, nhưng trong lòng tôi thì chỉ có bóng tối. Tôi biết rằng cuộc đời tôi sẽ không bao giờ trở lại như trước được nữa. Chiếc điện thoại của Thuận trong tay tôi giờ đây không còn là một vật vô tri nữa, mà là bằng chứng sống động, lạnh lùng phơi bày toàn bộ sự thật tàn nhẫn. Mỗi câu chữ, mỗi hình ảnh, mỗi đoạn video đều như hàng ngàn mũi kim đâm vào tim tôi. Sự nhục nhã, căm phẫn và nỗi đau đớn bị phản bội hòa quyện lại, tạo thành một cơn bão tố trong lòng.
Tôi không thể để yên chuyện này được, không thể để Thuận tiếp tục lừa dối tôi và con gái tôi. Tôi cũng không thể để bản thân mình chìm sâu hơn vào vũng lầy tội lỗi này. Đã đến lúc đối mặt, đã đến lúc lật ngửa ván bài. Tôi xuống bếp, tâm trí hoàn toàn trống rỗng. Tiếng lạch cạch của xoong nồi, tiếng nước chảy từ vòi, tất cả đều xa lạ. Tôi cố gắng bình tĩnh, nhưng đôi tay tôi vẫn run rẩy khi pha một tách trà gừng nóng. Hương gừng cay nồng lan tỏa, nhưng không thể xua đi cái lạnh lẽo trong lòng tôi. Khi Quỳnh về đến nhà, tôi cố gắng giữ vẻ bình tĩnh nhất có thể. Con bé vẫn hồn nhiên, vui vẻ như thường lệ. Mẹ ơi, con về rồi. Hôm nay con đi chơi vui lắm. Giọng con bé trong trẻo, hồn nhiên, càng làm tôi thêm đau đớn. Con đi tắm đi rồi xuống ăn cơm nhé. Tôi nói, cố gắng giữ giọng điệu bình thường. Sau bữa tối, khi Lão Quang đã lên phòng nghỉ ngơi, tôi bảo Quỳnh ngồi lại. Quỳnh à, mẹ có chuyện muốn nói với con. Quỳnh nhìn tôi, ánh mắt đầy vẻ ngạc nhiên. Chuyện gì vậy mẹ? Tôi hít một hơi thật sâu, cố gắng trấn tĩnh. Con và Thuận, hai đứa có phải đang yêu nhau không? Gương mặt Quỳnh thoáng chút bối rối, rồi con bé đỏ mặt. Mẹ nói gì vậy? Bọn con chỉ là bạn bè thôi mà. Tôi nhìn thẳng vào mắt con bé. Con không cần phải giấu mẹ đâu. Mẹ đã biết tất cả rồi. Quỳnh cúi gằm mặt, không nói được lời nào. Con bé bắt đầu run rẩy. Mẹ biết gì ạ? Tôi lấy chiếc điện thoại của Thuận ra, đặt lên bàn. Màn hình điện thoại vẫn sáng, hiện lên những tin nhắn giữa Thuận và Công, những lời lẽ khinh bỉ về tôi. Con nhìn đi, đây là điện thoại của Thuận, và đây là những gì nó nhắn tin về mẹ. Tôi nói, giọng nghẹn ngào. Và đây nữa, tôi lướt đến bức ảnh Thuận và Quỳnh ôm nhau, rồi đến đoạn video hai đứa tình tứ trong quán cà phê. Quỳnh nhìn vào màn hình điện thoại, gương mặt con bé tái mét, nước mắt bắt đầu tuôn rơi. Không thể nào, con bé lẩm bẩm. Mẹ đã thấy tất cả rồi. Nó lừa dối cả hai mẹ con mình. Nó lợi dụng mẹ để kiếm tiền, rồi lại quay ra cặp kè với con. Tôi nói, giọng đầy chua chát. Quỳnh ôm mặt khóc nức nở. Con xin lỗi mẹ. Con không biết anh ấy lại là người như vậy. Tôi ôm con gái vào lòng, nước mắt cũng bắt đầu tuôn rơi. Cả hai mẹ con cứ thế ôm nhau khóc trong không gian tĩnh lặng của căn phòng khách. Tiếng khóc của Quỳnh, tiếng nức nở của tôi, tất cả hòa quyện lại thành một bản bi ca đầy xót xa. Sau một hồi lâu, khi cả hai đã bình tĩnh lại, tôi kể cho Quỳnh nghe tất cả. Từ chuyện tôi quen Thuận qua bà Vân, những cuộc tình vụng trộm, cho đến khi tôi phát hiện ra sự thật kinh khủng. Tôi không giấu giếm bất cứ điều gì, kể cả những sai lầm của bản thân. Quỳnh im lặng lắng nghe, đôi mắt đỏ hoe. Con bé không hề trách móc tôi, chỉ ôm chặt lấy tôi. Mẹ ơi, con xin lỗi mẹ là con sai. Con đã quá ngây thơ, quá tin người. Không phải lỗi của con đâu, con gái. Lỗi là ở mẹ. Lỗi là ở mẹ đã không kiềm chế được bản thân, đã để cho dục vọng che mờ lý trí. Tôi nói, giọng đầy hối hận. Chúng tôi ngồi lại với nhau rất lâu. Tôi và con gái đã trải lòng, và lần đầu tiên sau bao nhiêu năm, tôi cảm thấy được giải thoát. Chúng tôi cùng nhau thảo luận về những gì cần làm tiếp theo. Quỳnh đã đồng ý cùng tôi đối mặt với Thuận. Con bé muốn anh ta phải trả giá cho những gì đã làm. Sáng hôm sau, tôi gọi điện cho bà Vân. Bà Vân, bà có rảnh không? Tôi có chuyện quan trọng muốn nói với bà. Giọng tôi kiên quyết, không còn chút e dè nào. Bà Vân có vẻ ngạc nhiên. À, tôi rảnh mà. Bà có chuyện gì vậy? Bà đến nhà tôi ngay đi. Tôi có chuyện muốn bà biết. Khoảng nửa tiếng sau, bà Vân đến. Bà ta nhìn tôi, ánh mắt dò xét. Có chuyện gì vậy, Loan? Trông bà căng thẳng thế. Tôi không vòng vo. Tôi đưa chiếc điện thoại của Thuận cho bà ta. Bà xem đi. Xem những gì mà thằng bồ của bà và thằng bồ cũ của tôi đã làm. Bà Vân cầm lấy điện thoại, bắt đầu lướt. Gương mặt bà ta từ ngạc nhiên chuyển sang tái mét, rồi đến kinh hoàng. Bà ta nhìn thấy những tin nhắn của Thuận và Công, những lời lẽ khinh bỉ về tôi. Bà ta nhìn thấy ảnh Thuận và Quỳnh ôm nhau, và cả thư mục khách hàng của Thuận. Không thể nào.
Bà Vân lẩm bẩm, giọng run run. Không thể nào sao? Bà nghĩ tôi bịa chuyện à? Bà là người đã xúi giục tôi, bà là người đã đẩy tôi vào cái vũng lầy này. Bà phải chịu trách nhiệm. Tôi nói, giọng đầy căm phẫn. Bà Vân ngồi sụp xuống ghế, gương mặt trắng bệch. Bà ta không nói được lời nào, chỉ nhìn tôi với ánh mắt đầy hối lỗi và sợ hãi. Tôi sẽ không để yên chuyện này đâu. Tôi sẽ cho nó phải trả giá. Và tôi muốn bà cũng phải chịu trách nhiệm về những gì bà đã làm. Tôi nói, giọng điệu kiên quyết, không còn chút mềm yếu nào. Sau đó, tôi quyết định hẹn gặp Thuận. Tôi nhắn tin cho anh ta từ số điện thoại của mình. Thuận, tôi muốn gặp anh, gặp ở quán cà phê, giờ tôi sẽ nói địa điểm. Thuận trả lời ngay lập tức. Em Loan, anh xin lỗi. Em cho anh một cơ hội đi. Anh sẽ giải thích tất cả. Không cần giải thích, cứ đến đúng hẹn. Tôi có chuyện muốn nói với anh. Tôi chọn một quán cà phê nằm khuất trong con hẻm nhỏ ở quận 1, Sài Gòn. Nơi này ít người qua lại, đủ riêng tư cho một cuộc đối đầu mà tôi biết sẽ không hề dễ dàng. Ánh đèn vàng lờ mờ từ những chiếc lồng đèn treo lủng lẳng tạo nên một không khí có chút u ám, đối lập hoàn toàn với sự sôi động thường thấy của thành phố lúc bấy giờ. Tôi đến sớm, chọn một góc khuất, tim đập thình thịch như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Ly cà phê đá trên bàn vẫn nguyên, những viên đá tan chảy dần, tựa như sự kiên nhẫn của tôi đang cạn dần. Đúng 7 giờ tối, Thuận xuất hiện. Anh ta vẫn điển trai, phong độ như thường lệ, nhưng đôi mắt có vẻ mệt mỏi và lo lắng. Anh ta nhìn quanh, rồi nhanh chóng nhận ra tôi. Gương mặt anh ta thoáng chút bối rối khi thấy sự lạnh lùng trên khuôn mặt tôi. Em Loan, anh xin lỗi vì đã để em chờ. Thuận nói, giọng hơi run. Anh ta định ngồi đối diện tôi, nhưng tôi đã lên tiếng. Đứng đó đi. Giọng tôi lạnh băng, sắc như dao. Anh không xứng đáng ngồi đối diện tôi. Thuận sững lại, ánh mắt lộ rõ sự ngạc nhiên. Anh ta không ngờ tôi lại có thái độ như vậy. Em Loan, em sao vậy? Có chuyện gì cứ nói, đừng làm anh sợ. Anh ta cố gắng tiến lại gần. Đừng lại gần tôi. Tôi hét lên, khiến vài ánh mắt xung quanh quay lại nhìn. Anh nghĩ tôi không biết gì sao? Anh nghĩ tôi là đồ ngu à? Thuận tái mét mặt. Em Loan, em nói gì vậy? Anh không hiểu. Không hiểu. Vậy để tôi cho anh hiểu. Tôi lấy chiếc điện thoại của anh ta ra, màn hình vẫn sáng, hiện rõ những tin nhắn giữa anh ta và Công, cùng với bức ảnh anh ta ôm Quỳnh. Tôi ném mạnh chiếc điện thoại lên bàn, tiếng va đập khô khốc vang vọng trong không gian tĩnh mịch của quán cà phê. Anh nhìn đi, đây là cái điện thoại của anh. Và đây là bằng chứng cho sự dối trá, bẩn thỉu của anh. Tôi nói, giọng nghẹn ngào, nước mắt bắt đầu tuôn rơi. Anh dám nói tôi là con mụ già béo ú như con lợn à? Anh dám nói tôi ngu ngốc, dễ lừa à? Anh dám dùng những đồng tiền mồ hôi nước mắt của chồng tôi để bao nuôi anh, để anh đi chơi với con gái tôi sao? Thuận nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại, gương mặt anh ta trắng bệch như tờ giấy. Mồ hôi bắt đầu lấm tấm trên trán. Anh ta không nói được lời nào, ánh mắt lộ rõ sự hoảng sợ. Anh đã lừa dối tôi. Anh đã lừa dối cả con gái tôi. Anh lợi dụng cả mẹ con tôi. Anh là một con quỷ. Tôi hét lên giọng đầy căm phẫn. Tôi đập bàn, khiến ly cà phê đá đổ tràn ra, nước bắn tung tóe. Em Loan, anh xin lỗi. Anh sai rồi. Em cho anh một cơ hội đi mà. Thuận lý nhí, giọng run rẩy. Anh ta cố gắng tiến lại, định nắm lấy tay tôi. Cút đi, đừng chạm vào tôi. Tôi thấy ghê tởm anh. Tôi gạt tay anh ta ra. Anh nghĩ tôi ngu ngốc đến mức không biết anh đang lợi dụng tôi sao? Anh nghĩ tôi không biết anh đang cắm sừng tôi sao? Và điều kinh tởm nhất, anh lại dám ngủ với cả con gái tôi. Không, em Loan, anh và Quỳnh không có gì cả. Anh thề. Thuận hét lên, giọng điệu có chút hoảng loạn. Không có gì sao? Vậy những bức ảnh này là gì? Những tin nhắn này là gì? Anh dám nhìn thẳng vào mắt tôi mà nói anh không có gì với con bé sao? Tôi chỉ vào màn hình điện thoại, từng ngón tay run rẩy. Thuận cúi gằm mặt, không dám nhìn tôi. Em Loan, anh xin lỗi. Anh biết anh sai rồi. Anh sẽ không bao giờ gặp Quỳnh nữa. Anh sẽ bỏ nghề. Anh sẽ làm lại từ đầu.
Em cho anh một cơ hội đi mà. Cơ hội? Anh nghĩ anh còn có tư cách để xin cơ hội sao? Tôi cười khẩy, nụ cười đầy cay đắng. Anh đã phá nát gia đình tôi, phá nát cuộc đời tôi. Anh đã biến tôi thành một kẻ dối trá, một người mẹ tồi tệ. Anh nghĩ một lời xin lỗi có thể bù đắp được tất cả sao? Tôi đứng dậy, nhìn thẳng vào mắt Thuận, ánh mắt đầy khinh bỉ. Anh nghe đây, Thuận, anh sẽ phải trả giá cho những gì anh đã làm. Tôi sẽ không để anh yên đâu. Tôi sẽ cho mọi người biết bộ mặt thật của anh. Và tôi sẽ đảm bảo anh sẽ không bao giờ có thể lừa dối ai được nữa. Thuận lùi lại, gương mặt anh ta trắng bệch. Anh ta nhìn tôi như nhìn một con quỷ dữ. Em Loan, em định làm gì? Anh sẽ biết thôi. Tôi nói, giọng đầy đe dọa. Tôi quay lưng bước đi, không thèm nhìn lại. Tiếng Thuận gọi với theo, em Loan. Em Loan, đừng mà. Nhưng tôi không quan tâm. Tôi bước đi, nước mắt lại bắt đầu tuôn rơi. Nhưng lần này, không phải là nước mắt của sự yếu đuối, mà là nước mắt của sự tức giận, của sự quyết tâm. Tôi đi thẳng đến đồn công an gần nhất. Trong đầu tôi, những lời nói của Thuận, những hình ảnh kinh tởm cứ ám ảnh. Tôi không thể để một kẻ như anh ta ung dung ngoài vòng pháp luật. Tôi muốn anh ta phải chịu trách nhiệm. Tại đồn công an, tôi trình bày tất cả. Từ việc Thuận lừa dối tôi, lợi dụng tôi, cho đến việc anh ta cặp kè với con gái tôi. Tôi đưa chiếc điện thoại của Thuận làm bằng chứng, cung cấp tất cả những thông tin mà tôi có. Viên cảnh sát lắng nghe một cách nghiêm túc, ghi chép cẩn thận. Chị cứ yên tâm, chúng tôi sẽ điều tra làm rõ vụ việc này. Viên cảnh sát nói, giọng điệu trấn an. Tôi bước ra khỏi đồn công an, cảm giác nhẹ nhõm hơn một chút. Tôi đã làm điều đúng đắn. Tôi đã đối mặt với sự thật, và tôi sẽ không bao giờ để mình bị lừa dối nữa. Khi về đến nhà, tôi thấy lão Quang đang ngồi ở phòng khách, gương mặt lão trầm tư. Em về rồi à? Em đi đâu mà về muộn thế? Lão hỏi, giọng điệu có chút khác lạ. Tôi hít một hơi thật sâu. Đã đến lúc đối mặt với lão Quang. Anh Quang, em có chuyện muốn nói với anh. Một chuyện rất quan trọng. Lão Quang nhìn tôi, ánh mắt dò xét. Chuyện gì vậy em? Trông em căng thẳng thế. Tôi kể cho lão nghe tất cả. Từ việc tôi đã ngoại tình với Thuận, cho đến khi tôi phát hiện ra Thuận lừa dối cả tôi và Quỳnh, và cả việc tôi đã tố cáo Thuận với công an. Tôi không giấu giếm bất cứ điều gì, kể cả những sai lầm của bản thân. Lão Quang lắng nghe một cách im lặng, gương mặt lão từ từ biến sắc. Từ ngạc nhiên, sang đau khổ, rồi đến phẫn nộ. Khi tôi kể xong, lão ngồi bất động, không nói một lời nào. Ánh mắt lão nhìn tôi, đầy sự thất vọng và đau đớn. Anh xin lỗi em. Em đã không làm tròn trách nhiệm của một người chồng. Lão Quang nói, giọng khàn đặc, nước mắt bắt đầu lăn dài trên gò má nhăn nheo. Anh đã quá vô tâm. Anh đã quá bận rộn với công việc mà quên mất em. Tôi ôm lấy lão Quang, nước mắt cũng tuôn rơi. Không phải lỗi của anh đâu, anh Quang. Lỗi là ở em. Lỗi là ở em đã không biết trân trọng những gì mình đang có. Lão Quang siết chặt lấy tôi. Cả hai vợ chồng cứ thế ôm nhau khóc trong căn phòng khách tĩnh lặng. Tiếng khóc của chúng tôi hòa quyện lại như một lời sám hối muộn màng, một sự chấp nhận đau khổ và sự khởi đầu của một cuộc hành trình mới để hàn gắn những vết nứt trong gia đình. Vụ việc vỡ lở như một trận động đất dữ dội, cuốn phăng đi vỏ bọc bình yên giả tạo của gia đình tôi. Sau đêm đối chất đầy nước mắt, sự im lặng nặng nề bao trùm căn nhà. Lão Quang, người chồng hiền lành, luôn tin tưởng vợ tuyệt đối, giờ đây mang theo ánh mắt đầy tổn thương. Quỳnh, con gái tôi, từ một cô bé hồn nhiên, trong sáng, trở nên trầm lặng, đôi khi ánh mắt xa xăm như chứa đựng một nỗi đau khó nói. Việc tôi tố cáo Thuận đã nhanh chóng có kết quả. Dựa trên bằng chứng tôi cung cấp, chiếc điện thoại của Thuận, cùng với lời khai của tôi và sự xác nhận của công, sau khi bị triệu tập, Thuận đã bị tạm giữ để điều tra về hành vi lừa đảo và môi giới mại dâm. Cảnh sát cũng làm rõ những mối quan hệ khác của Thuận và một đường dây trai bao nhỏ cũng dần được hé lộ. Tin tức này không lên báo chí rầm rộ, nhưng trong giới ngầm và những người liên quan, nó đã tạo ra một làn sóng chấn động nhỏ.
Tôi không quan tâm Thuận sẽ phải chịu hình phạt gì, tôi chỉ muốn anh ta phải trả giá cho những gì đã gây ra cho gia đình tôi. Bà Vân cũng phải chịu áp lực lớn, công bồ của bà cũng bị liên đới. Bà ta bị gia đình chồng phát hiện chuyện đi tìm trai bao và phải đối mặt với những cuộc cãi vã, đổ vỡ. Mối quan hệ giữa tôi và bà Vân chính thức chấm dứt. Tôi không còn liên lạc và bà ta cũng không dám tìm đến tôi nữa. Cái giá phải trả cho sự tò mò và khát khao nhất thời của tôi, hóa ra lại đắt đến vậy. Về phía gia đình tôi, sự thật được phơi bày là một thử thách khủng khiếp. Lão Quang không một lời trách móc, nhưng sự im lặng và ánh mắt đau khổ của lão còn khiến tôi dằn vặt hơn vạn lần. Lão vẫn đi làm công trình, vẫn mang tiền về cho tôi, nhưng không khí giữa chúng tôi luôn nặng trĩu. Những bữa cơm gia đình không còn tiếng cười nói rộn ràng. Quỳnh ít nói hơn, dành nhiều thời gian ở trong phòng. Con bé đã bị tổn thương nghiêm trọng bởi sự lừa dối của Thuận và cả sự thật về việc mẹ nó đã ngoại tình. Tôi biết mình phải làm gì để hàn gắn vết thương này. Tôi cố gắng dành nhiều thời gian hơn cho gia đình. Tôi nấu những món ăn mà Lão Quang và Quỳnh thích. Tôi cùng con gái đi mua sắm, cùng Lão Quang ngồi xem tivi, trò chuyện về những chuyện vụn vặt trong cuộc sống. Tôi không ngừng nói lời xin lỗi, không ngừng bày tỏ sự hối hận của mình. Quá trình hàn gắn không diễn ra một sớm một chiều. Nó là một hành trình dài, đầy chông gai và nước mắt. Với Lão Quang, tôi chủ động trò chuyện với lão nhiều hơn, hỏi han về công việc, về những mệt mỏi mà lão phải chịu đựng. Tôi không ngại ngần bày tỏ sự ngưỡng mộ của mình đối với sự hy sinh của lão cho gia đình. Dần dần, ánh mắt lão bớt đi sự tổn thương, thay vào đó là sự thấu hiểu. Một buổi tối, khi tôi đang ngồi vá quần áo cho lão, lão đột nhiên ôm tôi từ phía sau. Em đừng suy nghĩ nhiều nữa. Anh biết em cũng đã chịu khổ nhiều rồi. Chúng ta cùng nhau làm lại, em nhé. Lời nói của Lão Quang như một liều thuốc quý, xoa dịu vết thương lòng tôi. Tình cảm vợ chồng không còn cuồng nhiệt như thời trẻ, nhưng nó sâu sắc hơn, bền chặt hơn bởi sự thấu hiểu và tha thứ. Chúng tôi học cách chấp nhận những sai lầm của nhau và cùng nhau xây dựng lại niềm tin. Với Quỳnh, mối quan hệ với con gái là thử thách lớn nhất. Quỳnh đã bị sốc nặng khi biết sự thật về Thuận và về mẹ. Tôi kiên nhẫn lắng nghe con bé tâm sự, lắng nghe những nỗi đau và sự thất vọng của con bé. Tôi không ngừng xin lỗi, không ngừng khẳng định tình yêu thương của mình dành cho con. Dần dần, Quỳnh mở lòng hơn. Con bé bắt đầu chia sẻ những cảm xúc của mình, những suy nghĩ về tương lai. Tôi nhận ra rằng, dù bị tổn thương, con bé vẫn rất mạnh mẽ và bao dung. Một ngày nọ, Quỳnh ôm tôi thật chặt và nói, mẹ ơi, con biết mẹ đã rất khổ sở. Con không giận mẹ đâu. Chúng ta hãy cùng nhau vượt qua nhé. Nước mắt tôi lại tuôn rơi. Cửa hàng tạp hóa vẫn tiếp tục hoạt động. Tôi không còn quan trọng việc kiếm thật nhiều tiền để thỏa mãn những ham muốn nhất thời nữa. Tôi học cách tiết kiệm, học cách trân trọng từng đồng tiền mà lão chồng vất vả kiếm được. Số tiền trong két sắt không còn vơi đi một cách chóng mặt mà dần dần tăng lên. Tôi không còn tìm kiếm những cảm giác thăng hoa từ bên ngoài nữa. Tôi nhận ra rằng hạnh phúc thật sự không phải là những khoái cảm nhất thời, mà là sự bình yên trong tâm hồn, là tình yêu thương của gia đình, là sự tin tưởng và tha thứ. Tôi đã sai lầm, đã vấp ngã, nhưng tôi đã đứng dậy, đã học được bài học đắt giá nhất trong cuộc đời. Gia đình tôi, tuy không còn hoàn hảo như trước, nhưng lại trở nên bền chặt hơn bởi những vết sẹo. Chúng tôi đã cùng nhau vượt qua dông bão, và giờ đây, chúng tôi đang từng bước xây dựng lại một tổ ấm thực sự, nơi tình yêu thương và sự thấu hiểu là nền tảng. Cuộc đời tôi vẫn còn nhiều thử thách phía trước, nhưng tôi tin rằng, với sự yêu thương và bao dung của chồng con, tôi sẽ vượt qua tất cả. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Bạn có nhận xét gì về câu chuyện đời thực này? Hãy bình luận xuống dưới cho tôi biết nhé. Chúc bạn vui vẻ.